Xuyên Không Trung Hoa kính chào quý vị. Phủ Thái Sư cao, bậc thềm chao đảo, dưỡng dục nhi lan, khác nào thân giấy, đại kỳ chữ bàn run rẩy trước gió, cơ nghiệp ba đời, mục nát từ trong. Thái hậu, người bức người quá đáng. Đây là do quan viên phe cánh Thái hậu viết ra, chính là muốn nhắn nhủ với môn sinh cố lại của ân sư rằng Bàn Dực là kẻ hoàn khố vô dụng, bàn gia hậu kế vô nhân, nếu còn tiếp tục phò tá người, ngày sau ắt sẽ bị thanh trừng. Mục đích là khiến môn sinh cố lại của ân sư quy thuận Thái hậu. Lão sư, hãy để Bàn Dực vào trung thư tỉnh rèn giũa đi. Nay trẫm và Thái hậu tranh quyền gay gắt, nếu Bàn Dực vẫn giữ thói hoàn khố, môn sinh cố lại của lão sư sẽ thực sự chuyển sang phò tá Thái hậu. Một khi cớ sự như thế, trẫm ắt sẽ thất thế. Nếu trẫm thất thế, bàn gia các người cũng sẽ bị thanh trừng. Lão thần đa tạ hảo ý của quan gia, nhưng khuyển tử quá đổi hoàng khố. Cách đây không lâu còn quấy nhiễu ái nữ của tể tướng Dương Diên Linh, Dương Nhu. 2 ngày trước lại tiêu tốn 500 quan tiền đồng mua một kẻ lai lịch bất minh, làm gia đình cận thân, lại đổi tên cho y thành Bàn Phong. Cấp báo: khởi bẩm bệ hạ, Hoàng Thành Ti mật báo có thích khách đang tiến về Ngọc Tiên Lâu nhằm hành thích an lạc hậu Bàn Dực. Cái gì? Thoải mái chứ? Hầu gia, Dương gia không cho phép ngài xuất phủ. Nếu người biết ngài lén trốn ra ngoài, tất sẽ trách phạt ngài. Hầu gia chính là độc tử của Thái sư lão nhân gia ngài, sao nỡ lòng nào trách phạt hầu gia? Các ngươi nghe rõ cả chưa? Bản thiếu gia chính là con một. Lão già đó nếu có bản lĩnh thì cứ việc đánh chết ta đi. Hầu ra, hỡi các vị nam thanh nữ tú, cứ tiếp tục tấu nhạc, tiếp tục múa hát cho ta. Mọi thú vui đêm nay của các vị đều do bản công tử đây đại thọ. Lão thiên gia đối đãi ta thật không bạc, lại cho ta xuyên không thành một đệ nhất nha nội thế này. Tư vị này quả thực vô cùng mỹ diệu. Đâu ra tên phá gia chi tử thế này, lại dung tiền bao trọn cả sảnh đường. Đây là quốc cửu đương triều, an lạc hầu Bàn Dực, phụ thân y là thái sư, tỷ tỷ là hoàng quý phi, thân phận tột bậc tôn quý. Có điều nghe đồn dạo trước ngất liệm trên mình nữ nhân. Mai này bàn thái sư quy tiên, chuỗi ngày vinh hoa của y cũng cạn. Phải đó, huynh nhìn kẻ theo sau y xem. 2 hôm trước còn ở phố chợ bán mình tán mẫu, kêu giá dõn dẹn 5 quan tiền. Tên phá gia chi tử này ra giá 500 quan. Đợi khi Bàn Dực bỏ mạng, bàn thái sư chìm trong nỗi đau tan tử, chẳng còn tâm trí bức bách thái hậu truy xét Trần Thế Mỹ. Hậu duệ thái tổ ta cũng có thể theo kế sách mà đoạt lại hoàng vị. Chạy mau! Có thích khách, cứu mạng, chạy mau! Giết người rồi! Các ngươi cầm đao dây khốn hậu gia là có ý đồ gì? Đồ ngốc! Dĩ nhiên là lấy mạng Bàn Dực rồi. Chậm đã! Chứ gì hảo hán, cớ sao lại muốn lấy mạng ta? Ít ra cũng phải cho ta chết được minh bạch chứ. Có trách thì hãy trách phụ thân ngươi. Bàn thái sư bức bách thái hậu đòi điều tra chủ tử nhà ta. Chỉ khi ngươi mất mạng, bàn thái sư mới không còn tâm trí để điều tra chủ tử nhà ta nữa. Phụ thân ta bức bách thái hậu điều tra chủ tử nhà các ngươi sao? Chủ tử nhà các ngươi lẽ nào chính là kẻ ruồng rẫy Tào Khang để tái thú, sát thê diệt tử Trần Thế Mỹ đó sao? Khá lắm, ngươi có thể lên đường được rồi. Quả thực đã đến lúc lên đường rồi. Tiểu Phong tử, tiễn bọn chúng lên đường. Một kẻ hoàng khố mà dám đòi tiễn huynh đệ bọn ta lên đường sao? Tự tìm chỗ chết. Xông lên. Chuyện này không thể nào. Bọn ta đều là cao thủ nhất đẳng, cớ sao lại không địch nổi ngươi? Các ngươi dĩ nhiên không phải là đối thủ của hắn. Hắn ư? Vốn là tướng lĩnh kỵ binh nơi biên ải, chỉ vì bị du hãm nên mới bị bãi chức. Tiểu Phong tử, sát! Hầu ra, chúng ta nay phải làm sao? Trần Thế Mỹ dám phái người ám sát lão tử, lão tử tất nhiên quyết không tha cho hắn. Đi, đến nhà môn Khai Phong phủ. Mấy ngày nay Dương tiểu thư cớ sao lại cùng tướng gia giá lâm Khai Phong phủ? Bổn phủ vô cùng thắc mắc. Còn chẳng phải do tên hoàng khố Bàn Dực kia mấy ngày trước suốt ngày quấy nhiễu nhu nhi nhà chúng ta. Quả đúng như vậy. Theo phụ thân đến Khai Phong phủ,
mới mong có được chút thanh tịnh. Bao Hắc Tử, mau ra nghênh tiếp bổn thiếu gia. Ngươi dám bám theo đến tận Khai Phong phủ sao? Ta đã nói rõ là không hề để mắt tới ngươi. Theo như ký ức, trước lúc ta xuyên không tới đây, An Lạc Hầu đối với vị tể tướng thiên kim này vốn bám riết không buông. Kẻ nào nói bổn thiếu gia đến tìm cô nương, còn dám chối sao? Đã bám theo tới tận nha môn Khai Phong phủ rồi. Cỡ như cô nương đây, hỏa chăng chỉ miễn cưỡng làm nha hoàn bưng trà rót nước cho bổn thiếu gia mà thôi. Ngươi, An Lạc Hầu, ngươi chớ có quá đáng. Ngươi tới Khai Phong phủ nha có việc chi? Ái chà, bản thiếu gia tới đây là để giúp Bao Hắc Tử phá vụ án Trần Thế Mỹ phụ bạc thê tử cùng tội danh sát thê diệt tử. An Lạc Hầu nếu muốn tìm thú tiêu khiển, xin mời dời bước sang nơi khác. Này, bản thiếu gia có lòng tốt giúp ngươi, ngươi lại dám bảo ta đến đây tìm thú vui sao? Bản thiếu gia đùa giỡn ngươi chắc. Một kẻ hoàng khố như ngươi, ngoài thói ăn chơi trác tán thì còn biết làm gì? Hỗ trợ tra án. Ngươi có bản lĩnh tra án sao? Cô không tin ư? An Lạc Hầu, hãy mau chóng rời đi. Lão phu không phải đối tượng để ngươi tiêu khiển. Chà, ta lại nghe nói các người đến nay vẫn chưa tìm được tội chứng vụ án Trần Thế Mỹ ruồng rẫy thê tử, tái hôn, lại còn ra tay sát thê diệt tử. Hai vị có tin không? Bổn thiếu gia có thể lấy được thiết chứng buộc tội Trần Thế Mỹ. Chỉ dựa vào ngươi sao? Bao đại nhân tra xét bấy lâu cũng chưa tìm ra thiết chứng. Ngươi làm cách nào lấy được? Nếu thiết chứng dễ dàng có được như thế, Bao đại nhân sớm đã nắm trong tay rồi. Được lắm. Vậy ngươi có dám cùng bản thiếu gia đánh cược một phen chăng? Nếu bản thiếu gia có thể tìm ra thiết chứng của Trần Thế Mỹ, ngươi phải làm nha hoàn hầu hạ bản thiếu gia. Nha hoàn ư? An Lạc Hầu, chớ có làm càn. Thiên kim của tướng gia há có thể đem ra cá cược. Hai lão thất phu này vừa rồi chẳng phải không tin sao? Nay còn hạch sách điều chi? Được, bổn tiểu thư ưng thuận. Nhưng nếu ngươi không làm được thì vĩnh viễn không được đến gặp ta nữa. Nhu Nhi, con, cha, cứ yên tâm. An Lạc Hầu chỉ là kẻ hoàng khố, làm gì có bản lĩnh đó. Chịu ưng thuận là tốt rồi. Đi. Đến phủ phò mã Ninh Dương truyền Trần Thế Mỹ đến phủ nha Khai Phong thẩm án. An Lạc Hầu, ngươi dẫn người của phủ Khai Phong đến phò mã phủ, rốt cuộc là có ý gì? Bàn vực vậy mà vẫn chưa chết. Thanh Hà quận Dương Triệu Văn Duẩn chẳng phải nói, đám thích khách đó đều là cao thủ sao? Cớ sao lại thất thủ? Tất nhiên là đến thỉnh Trần Thế Mỹ tới Khai Phong phủ thẩm án. Khổ chủ Tần Hương liên tố cáo Trần Thế Mỹ phụ thê tái thú, sát thê diệt tử. Bản phủ y luật đến đây thỉnh phò mã. Quá bộ sang phủ Đường đối chất, bản phò mã thân thể bất an, không tiện đến Khai Phong phủ. Theo ý bổn tướng, ngươi đâu phải do ngọc thể bất an, mà là trong lòng e sợ không dám đi thì có. Các ngươi đang làm cái trò gì vậy? Dám ăn nói hàm hồ như thế sao? Các ngươi dám dùng thái độ đó để nói chuyện với phò mã à? Bàn Dực, ngươi bớt lắm lời đi. Nữ nhân nhà ngươi mau câm miệng cho ta. Trần huynh, chớ có e sợ. Ả Tần Hương Liên kia đã tới phủ Khai Phong cáo trạng huynh rồi. Bọn họ chẳng qua chỉ mời huynh đến để đối chứng vài lời, chỉ là làm theo phép tắc quan nha cho có lệ mà thôi. Tuyệt đối sẽ không sinh thêm cớ sự gì đâu. Bàn Dực, hôm nay ngươi rốt cuộc có ý đồ gì? Bản thiếu gia đây đã lập một ván cược với Dương Nhu. Nếu như có thể đưa lão Trần áp giải về nha môn phủ Khai Phong để tra hỏi, nàng ta sẽ phải làm nha hoàn cho bản thiếu gia. Trước đây từng nghe đồn Bàn Dực đối với Dương Nhu bám riết không buông. Xem ra quả thực là vậy. Bàn huynh có điều chưa tường tận. Bao Chững và Tần Hương Liên kia, bọn chúng giống cùng một ruột. Nếu ta mà bước tới phủ Khai Phong, chưa biết chừng sẽ bị khép vào tội danh gì. Ây da, lão Trần, ngươi sợ cái gì chứ? Ngươi đường đường là phò mã gia, còn sợ Bao Chững hắn sao? Bàn Dực, việc này bản cung không thể giúp ngươi. Bao Chững xưa nay thiết diện vô tư. Nếu phò mã đi, Ninh Dương muội đừng quên gia phụ là Bàn thái sư, gia tỷ là Hoàng quý phi, bổn thiếu gia là con trai thái sư, là đương triều quốc cửu. An Lạc Hầu, muội cứ yên tâm, có bản thiếu gia ở đây, không kẻ nào được đụng đến Trần lão. Bàn Dực, các ngươi thông đồng cấu kết. Sao có thể gọi là thông đồng cấu kết chứ? Tỷ ruột của bản thiếu gia chính là Hoàng quý phi, Ninh Dương muội. Bản thiếu gia hỏi ngươi phải gọi tỷ của ta là gì? Hoàng tẩu. Cho nên phò mã nhà ngươi với bản thiếu gia cũng xem như thân thích. Chúng ta vốn là người một nhà, sao có thể nói là thông đồng cấu kết được chứ? An Lạc Hầu nói chí phải, chúng ta đều là người trong hoàng thất. Bàn Dực, ta tin tưởng ngươi. Nếu đã như vậy, chúng ta sẽ cùng ngươi đến Khai Phong phủ nha. Vậy đành trông cậy cả vào An Lạc Hầu rồi. Ây dạ, các vị cứ việc an tâm tĩnh dạ là được rồi. Đồ hỗn trướng, dám phái người tới ám sát bổn thiếu gia, để xem bổn thiếu gia đùa bỡn ngươi đến chết ra sao. Ngươi, Nhu Nhi, trước hãy hồi Khai Phong phủ nha. Bổn tướng muốn xem thử tên hoàng khố Bàn Dực này rốt cuộc có bao nhiêu bản sự. Được thôi, đi thôi, mau chóng lên, đợi tra vấn xong xuôi, bổn thiếu gia còn phải cùng phò mã ra đây bả tử ngôn hoang, chớ có trễ nải canh giờ. Đi. Văn Duẩn à,
Ngươi đã giao tử sĩ của chúng ta cho Trần Thế Mỹ chưa? Nay kẻ đó vẫn chưa bỏ mạng, bàng thái sư tất sẽ không ngừng bức bách Thái hậu. Thái hậu sớm muộn cũng khó lòng chống đỡ. Giang Thành, ta đã giao phó rồi. Tại Ngọc Tiên Lâu, ta tận mắt chứng kiến Bàn Dực bị tử sĩ dây hãm rồi mới rời đi. Ta cũng chẳng rõ một kẻ hoàng khố tử đệ như hắn bị ngần ấy tử sĩ bao vây, làm cách nào có thể toàn mạng. Được rồi, ta đã rõ ngọn ngành cớ sự. Nào phải chỉ riêng chúng ta biết Bàn Dực chính là tử huyệt của Bàn thái sư. Hoàng thượng cũng đã hay biết. Lúc tử sĩ của chúng ta bao vây Ngọc Tiên Lâu, binh mã Hoàng Thành Ti đã tức tốc kéo đến đó. Mãi đến khi Bàn Dực rời khỏi Ngọc Tiên Lâu, chúng mới chịu rút lui. Vậy hiện nay phải làm thế nào đây? Tên khốn Bàn Dực đó lại dám đưa Trần Thế Mỹ tới Khai Phong phủ nha. Nghe đồn Bàn Dực và Dương Nhu đánh cược, hễ đưa được Trần Thế Mỹ tới Khai Phong phủ nha, Dương Nhu sẽ phải làm nha hoàn cho hắn. Bàn Dực chẳng qua chỉ là một gã hoàng khố, bị nữ sắc làm cho mê muội. Lần này chẳng qua là may mắn nhất thời. Nhưng ngộ nhỡ, chi bằng chúng ta hãy đi thỉnh Thái hậu. Dẫu có xảy ra biến cố gì, có Thái hậu che chở cũng an toàn hơn vài phần. Được đó. Mau đi đi. Bao đại nhân, Trần Thế Mỹ bỏ vợ cưới người khác, sát thê diệt tử. Cầu xin bao đại nhân làm chủ cho dân phụ. Hồ ngôn loạn ngữ. Phò mã ngay từ 5 năm trước đã hưu thê, làm gì có chuyện dối vợ tái thú. Bao đại nhân, ngài định dung túng cho điêu phụ này, bôi nhọ thanh danh của phò mã sao? Trật tự trên chốn công đường, tự có bổn phủ tra vấn. Trần Thế Mỹ, ngươi mau thành thực khai báo, có làm ra những chuyện này hay không? Bổn phò mã không hề sát thê diệt tử, càng không có chuyện dối vợ tái thú. Vậy thanh đao của tên sát thủ này, ngươi giải thích thế nào? Thanh đao này không phải vật của phò mã phủ, ắt hẳn có kẻ đã ngụy tạo. Lão Trần, ngươi cứ như thực mà nói, xem bọn chúng làm gì được. Hầu ra, ngài hãy bước qua đây. Có chuyện gì vậy? Hầu gia làm vậy là có ý gì? Rốt cuộc ngài đứng về phe nào? Cái gì mà như thực bẩm báo chứ? Ngươi làm vậy chẳng phải là hại phò mã sao? Ngươi đang nói lời hồ đồ gì vậy? Ba người chúng ta là chỗ thân tình, ta há lại vì một kẻ xa lạ như Tần Hưng Liên mà hãm hại lão Trần. Vậy ý của ngươi là sao? Kìa, lão bao kia chẳng phải vẫn luôn truy xét lão Trần ư? Ta muốn nhân cơ hội hôm nay dàn xếp cho em thám vụ này. Dẫu cho lão Trần có làm thật, bổn thiếu gia cũng thừa sức lo liệu. Lời ấy là thật, tự nhiên là thật. Bản thiếu gia đây thân phận bậc nào, há có thể lừa gạt ngươi sao? Nếu bản thiếu gia lừa gạt ngươi thì nguyện làm loài khuyển súc. Đủ rồi. Các ngươi cho rằng to nhỏ thì thầm là bọn ta không nghe thấu sao? Các ngươi, trong mắt các ngươi có còn dương pháp hay không? Trong mắt các ngươi có còn chút nhân tâm nào không? Lũ hỗn trướng các ngươi, đồng lưu hợp ô, thật đáng hận tột cùng. An Lạc Hầu, ngươi cùng bọn chúng đồng lưu hợp ô, trong mắt ngươi còn có dương pháp hay không? Dương pháp là chi? Bản thiếu gia cho ngươi hay, dương pháp chính là của nhà ta. Bọn ta cứ đồng lưu hợp ô đấy, thì đã sao nào? Lão Trần, cớ sao phải sợ? Đã có bản thiếu gia làm chủ cho ngươi, ngươi cứ việc thừa nhận, để xem bọn chúng làm gì được nào. Phải, chính ta đã sát thê diệt tử, chính ta đã đình thê tái thú đấy. Hầu ra, quả thực là vậy sao? Bấy nhiêu sao đã đủ? Người đâu? Trình bản chứng cung lên đây, ký tên điểm chỉ. Khoan đã. Hầu ra, ngài làm vậy là có ý gì? Cớ sao lại ép ta ký tên điểm chỉ? Nếu ký vào cung trạng này, sự tình ắt sẽ đổi khác. An Lạc Hầu, chính miệng ngài đã nói ký tên điểm chỉ. Người đâu? Trình cung trạng lên đây. Trần huynh, lại đây. Hầu ra, ký tên điểm chỉ thế này, chẳng phải sẽ thành thiết chứng sao? Sợ gì chứ? Tên bao hắc tử đó dẫu có được thiết chứng thì đã làm sao? Người đứng sau lưng huynh chính là Thái hậu. Nay Thái hậu đang lâm triều xưng chế. Các người một là công chúa, một là phò mã, còn sợ nổi gì? Tần Hương Liên kia chẳng qua cũng chỉ là một ả dân phụ. Đừng nói là ngươi không giết ả, cho dù ngươi có giết ả đi chăng nữa
thì Thái hậu lẽ nào lại để con rể của mình phải bồi tán cùng một ả điêu phụ sao? Vô pháp vô thiên, ngươi quả thật vô pháp vô thiên. Bàn Dực, tên cuồng đồ nhà ngươi, lớn tiếng cái gì? Lời bản thiếu gia nói có gì sai sao? Kẻ nào dám ngỗ nghịch Thái hậu? Nói cho bản thiếu gia nghe xem. Kẻ nào dám ngỗ nghịch Thái hậu? Nhưng mẫu hậu đâu có ở đây. Giả lại bao chững, xưa nay giống thiết diện vô tư, ngộ nhỏ ngày ấy. Ây, Ninh Dương muội muội, chi bằng bây giờ muội đến từ Ninh cung, thỉnh Thái hậu hồi giá. Mau đi, chúng ta nhân cơ hội hôm nay định đoạt dứt điểm mọi chuyện, để lão Trần này cũng được thanh tĩnh. Muội thấy phải không? Được, nhưng huynh nhất định phải bảo toàn cho phò mã. Cứ yên tâm, chưa có lệnh của bản hầu, không kẻ nào dám động đến Trần Thế Mỹ. Đến đây, ký tên điểm chỉ đi. Chúng ta đều là bậc dương tôn quyền quý, thân là kẻ quyền quý đã làm ra chuyện gì, cứ việc thừa nhận là xong. Chẳng qua chỉ là giết một tên thảo dân. Hơn nữa, bậc quyền quý đoạt mạng kẻ bình dân, đó chẳng phải là đạo lý hiển nhiên sao? Hầu ra nói chí phải. Bản phò mã đã thụ giáo rồi, chữ cũng đã ký, chỉ cũng đã điểm. Tiếp đến, hầu gia định bề lo liệu việc này ra sao? Chớ vội, bản thiếu gia đoan chắc qua hôm nay, tên bao hắc tử kia tuyệt đối không thể gây khó dễ cho ngươi nữa. Các ngươi đều nghe rõ cả rồi chứ? Hầu gia đã nhận lời với ta, sẽ thay ta dàn xếp mọi việc. Từ nay về sau, các ngươi đừng hòng gây khó dễ cho ta nữa. Bản tiểu thư đây muốn xem thử, một kẻ hoàn khố như hắn sẽ xoay sở ra sao. Hầu ra, xin ngài hãy đem kế sách nói cho bọn chúng rõ, để bọn chúng dứt bỏ vọng tưởng. Kế sách này vốn vô cùng giản đơn, chỉ cần trừ khử ngươi chẳng phải là xong sao? Trừ khử ta sao? Hầu ra, lời này rốt cuộc là có ý gì? Bàn Dực, ngươi nói muốn trừ khử Trần Thế Mỹ, rốt cuộc là có ý gì? Này, ngươi chớ có mà lật lọng đấy. Dương Nhu, trước đây chúng ta đã giao ước rõ ràng, nếu ta vạch trần được tên Trần Thế Mỹ, ruồng bỏ thế tử, tái tha nhân, cùng tội chứng sát thê diệt tử, thì nàng phải làm nha hoàn cho ta. Vừa rồi là ngươi giả bộ sao? Ngươi, chúc mừng nàng đã đoán trúng. Bản thiếu gia ban thưởng cho nàng một nụ hôn. Đồ đăng đồ tử. Ngươi dối gạt ta. Ngươi từng lập thệ sẽ không dối gạt ta cơ mà. Hừ, bản thiếu gia từng nói, nếu như dối gạt ngươi, bản thiếu gia chính là cẩu. Nhưng thật cáo lỗi, bản thiếu gia cầm tinh tuất cẩu. Dâu, gâu. Ngươi, vậy lúc trước ngươi xui Ninh Dương công chúa đi ý kiến Thái hậu, rốt cuộc là có dụng ý gì? Ngươi đã nhận lời với công chúa là sẽ bảo hộ ta cơ mà. Các ngươi hồ đồ sao? Nếu Ninh Dương công chúa còn ở đây, chẳng phải sẽ cản trở các ngươi trảm Trần Thế Mỹ hay sao? Ta không mượn cớ dời nàng đi sao được? Tâm cơ sâu sắc nhượng này, hắn thực sự là kẻ hoàn khố sao? Hắn có còn là Bàn Dực mà ta từng biết chăng? Ta cùng ngươi không thù không oán, cớ sao ngươi lại hùa cùng bọn chúng để hãm hại ta? Thật nực cười. Ngươi sai người ám sát bản thiếu gia, nay còn dám mở miệng nói không thù không oán với ta sao? Làm sao ngươi biết được chuyện này? Việc này có gì là khó? Bản thiếu gia chỉ cần dùng kế dụ lời là bọn chúng đã khai ra tất thảy. Được rồi, Bao Hắc Tử, mau chóng lên đi, khiêng trác đao lên đây, xử trác hắn cho ta. Nay vụ án Trần Thế Mỹ phụ thê tái thú, mưu toan sát thê diệt tử, chân tướng đã đại bạch. Trần Thế Mỹ cũng đã trên bản cung ký tên điểm chỉ, quả là thiết chứng như sơn. Người đâu? Khiêng hổ đầu trác lên đây, khai trác. Không. Khoan đã. Ta là phò mã, ta là con rể của Thái hậu, các ngươi không được phép giết ta. Trần Thế Mỹ, ngươi phải biết quốc pháp vô tình. Bao Hắc Tử, ông nói mấy lời thừa thãi đó làm chi, còn không mau ra lệnh trảm, kẻo lát nữa Thái hậu giá lâm. Trảm. Kẻ nào dám trảm con rể của Ai gia? Kẻ nào dám trảm con rể của Ai gia? Thái hậu, cứu Nhi thần. Bàn Dực và Bao Chững muốn giết Nhi thần. Bàn Dực, ngươi dám cả gan khi mang bổn cung quyết không dung thứ cho ngươi. Ây,
Bổn thiếu gia nào có khi mang người. Nếu không có lệnh của bổn thiếu gia, tuyệt không ai được động đến Trần Thế Mỹ. Nhưng bổn thiếu gia đã ân chuẩn, tự khắc có thể động. Ngươi, tên vô sĩ nhà ngươi, Bàn Dực, ngươi khi mang không phải là công chúa, mà ngươi đang dối gạt Thái hậu. Cùng Thanh Hà quận Dương Triệu Văn Duẩn, kẻ thù không đội trời chung của ta. Triệu Văn Duẩn, ta dối gạt Thái hậu khi nào? Ngươi chớ có nói càng. Giảo biện. Đủ rồi. Mau thả Trần Thế Mỹ ra cho ai gia. Thái hậu, Trần Thế Mỹ đình thê tái thú, sát thể diệt tử, thiết chứng như sơn. Đây là trọng tội đáng chém đầu. Thái hậu, nếu cứ thế thả Trần Thế Mỹ đi. Luật lệ bản triều, há chẳng phải là hữu danh vô thực sao? Bẩm Thái hậu, sự tình của Trần Thế Mỹ nay đã đồn xa khắp chốn kinh kỳ. Việc này nếu không phân xử thỏa đáng, sợ rằng sẽ sinh ra dị nghị. Mẫu hậu, nhi thần không muốn phò mã phải chịu tội chết. Tần Hưng Liên, ngươi hãy tiến lại đây. Tần Hưng Liên, ai gia niệm tình ngươi phụng dưỡng công bà, nuôi nấng tử tự muôn vàn nhọc nhằn. Số ngân lượng này coi như để bù đắp cho ngươi. Ngươi hãy mau rút lại cáo trạng. Dân phụ không màng tiền tài, dân phụ chỉ cầu công đạo. Đã ban cho thể diện mà không biết điều sao? Mẫu hậu đã hạ mình đối đãi với một ả dân phụ như ngươi. Ngươi còn muốn thế nào nữa? Tiền tài không thể bù đắp nổi nỗi oan khuất của dân phụ. Chỉ có công đạo mới thỏa đáng. Tần Hưng Liên, Thái hậu ban cho ngươi bồi thường đã là thiên ân hạo đảng, ngươi còn dám ngỗ nghịch Thái hậu? Ngươi muốn chết sao? Trần Thế Mỹ là con rể của ai gia, hắn không thể vì ngươi mà đền mạng, càng không thể trả lại công đạo cho ngươi. Mau thả Trần Thế Mỹ. Thái hậu làm như vậy là muốn cáo thị với thiên hạ rằng thế gian này không còn công đạo nữa sao? Thái hậu, ngươi làm như vậy chính là chà đạp lên luật lệ của bản triều. Bao chững, ngươi muốn kháng lại ý chỉ của ai gia sao? Thái hậu đã quyết như vậy. Nhu Nhi, thôi vậy, thả người đi. Phụ thân, thả người. Thế gian này quả thực chẳng còn dương pháp nữa sao? Kiếp trước ta cũng chỉ là thường dân bá tánh, nay đã có thân phận, có địa vị, lẽ nào lại không thể vì Tần Hưng Liên mà đòi lại một mối công đạo sao? Như vậy mới phải lẽ. Tướng công, chúng ta đi. Bàn Dực, ngươi to gan dám lừa gạt bổn phò mã, ngươi cứ chờ đó cho ta. Bổn thiếu gia đã cho phép ngươi rời đi chưa? Đứng lại cho bản thiếu gia. Ngươi định làm gì? Chớ có mạo phạm Thái hậu. Nếu thiên hạ này đã không còn công đạo, bản thiếu gia sẽ vì nàng ta mà đòi lại công đạo. Bàn Dực, ngươi thật to gan, dám cả gan mạo phạm Thái hậu. Ngươi chán sống rồi sao? An Lạc hầu, chuyện này vốn chẳng can dự gì đến Khanh, cớ sao Khanh 5 lần 7 lượt nhúng tay vào, không sợ ai gia gián tội Khanh sao? Trần Thế Mỹ hắn đã phái người đến hành thích bản thiếu gia, thế mà gọi là không can hệ tới bổn thiếu gia sao? Có cần gia phụ đem chuyện phò mã gia hành thích bổn thiếu gia truyền rao khắp thiên hạ chăng? Ngươi chỉ là một tên hoàng khố, cái mạng cỏn con, chết thì cũng đã sao? Mẫu hậu, Bàn Dực là con trai độc nhất của Thái sư, quốc cửu đương triều. Bàn Thái sư là thủ lĩnh Sĩ Lâm, tướng công triều đường, bậc đại nho trong thiên hạ. Đế sư, ngày sau ai gia nhất định sẽ cho An Lạc hầu một công đạo. Bản thiếu gia ngay lúc này phải có được công đạo. Bàn Dực, ngươi thật càng rỡ. Bản thiếu gia cứ càng rỡ thì đã sao? Bàn Dực, chỉ vì Trần Thế Mỹ hành thích ngươi mà ngươi dám đối đầu cùng Thái hậu sao? Đối đầu thì đã sao? Gia phụ chính là bậc hồng nho trong thiên hạ, lãnh tụ giới Sĩ Lâm. Bản thiếu gia cứ đối đầu cùng Thái hậu đấy. Bàn Dực, ngươi quả thực muốn vì một ả dân phụ mà đắc tội với Thái hậu sao? Thái hậu ư? Thái hậu thì có quyền tuẫn tư uổng pháp, coi mạng người như cỏ rác sao? Trần Thế Mỹ nhất định phải ở lại. Hôm nay ai gia quyết dẫn Trần Thế Mỹ đi, để xem kẻ nào dám cản bước ai gia. Tiểu phong tử, hầu ra bắt Trần Thế Mỹ lại cho bản hầu. Xông lên, ngăn bọn chúng lại. Bàn Dực, nếu ngươi dám động thủ với cấm quân, ắt là tự tìm tử lộ. Bàn Dực, động thủ với cấm quân chẳng khác nào tội mưu phản. Ngươi dám chăng?
Phụ thân, Bàn Dực dám động thủ sao? Trần Thế Mỹ phái người hành thích Bàn Dực. Việc này đã phạm vào điều cấm kỵ của bá quan. Suy cho cùng, nhà ai lại chẳng có nhi tử, cho nên giết Trần Thế Mỹ thì vô sự, nhưng nếu động thủ với cấm quân, chẳng khác nào tội mưu phản. Bàn Dực ta là kẻ hoàn khố, chứ nào phải kẻ vô tri. Phải chăng các ngươi đều tưởng bản thiếu gia không dám động đến cấm quân? Tới đây, thử xem, để ta xem các ngươi có to gan đến vậy không. Tiểu Phong Tử, giết. Ngươi, phụ thân, ngươi nói sai rồi. Hắn quả thực đã động thủ. Đây chính là mưu phản. Bàn Dực, ngươi đang mưu phản. Bàn Dực, ngươi sát hại cấm quân, tội đồng mưu phản. Đây chính là trọng tội tru di tam tộc. Nếu trong mắt Thái hậu, đòi lại công đạo bị coi là mưu phản, vậy thì hôm nay bản thiếu gia mưu phản thì đã sao? Tiểu Phong Tử, bắt người. Không, đừng mà. Tiểu Phong Tử, đem Trần Thế Mỹ ra trảm cho ta. Mẫu hậu, xin mau cứu phò mã. Nhi thần không muốn phò mã phải chết. An Lạc Hầu, ngươi cũng là người của hoàng tộc. Lẽ nào thật sự vì một giới dân phụ mà dám chém tế tử của ai gia sao? Tiểu Phong Tử, trảm. An Lạc Hầu, ngươi chớ có quên, tước vị An Lạc Hầu của ngươi là do hoàng tộc ta ban cho. Nếu ngươi dám chém Trần Thế Mỹ, ai gia tất sẽ thu hồi tước vị của ngươi. Tước vị này, bản thiếu gia không màng nữa. Trảm. Khoan đã. Bao Hắc Tử, ông muốn làm gì? Chẳng lẽ ông muốn làm ân khuyển của Thái hậu, bao che cho tên Trần Thế Mỹ này chăng? Bản phủ Thái hầu gia vì dân mà chủ trì công đạo, đến tước vị cũng chẳng màng. Bản phủ là quyền tri khai phong, há có thể lùi bước. Hôm nay tại công đường Khai Phong phủ, bản phủ nếu không thể vì Tần Hưng Liên mà đòi lại công đạo, thì còn mặt mũi nào tự xưng là phụ mẫu quan của đất Khai Phong. Hãy đem trác đao giao cho bổn phủ, giao cho bọn họ. Trần Thế Mỹ, ngươi phụ thê tái thú, sát thê diệt tử, thích sát quốc hầu, khi quân võng thượng, tội đáng muôn chết. Người đâu? Đem Trần Thế Mỹ tự địa chính pháp. Bao chững, ngươi dám? Trảm. Đây là long đầu trượng do tiên đế ngự ban, ai gia xem kẻ nào dám trảm. Long đầu trượng là bảo vật tiên đế ngự tứ trước lúc đại hành. Có trượng này, trên có thể phế trúc quân dương, dưới có thể nhiếp chính triều cương, đại diện cho tiên đế, tượng trưng cho vô thượng thiên uy của thiên tử. Kẻ nào to gan mạo phạm, đương kim quan gia quyết chẳng dung tha. Thái hậu thỉnh long đầu trượng tới đây để cứu một kẻ đình thê tái thú, sát thê diệt tử. Người há chẳng thấy làm vậy là giấy bẩn tiên đế ngự tứ 4 chữ này hay sao? Nếu ai gia ngay cả phò mã của mình cũng không giữ nổi mạng, thì quả là trò cười cho thiên hạ. Các ngươi hôm nay, một là chém nát cả long đầu trượng này, hai là phải thả Trần Thế Mỹ ra. Long đầu trượng tượng trưng cho điều gì? Trong lòng các ngươi tự biết rõ. Các ngươi to gan dám chém sao? Lập tức thả người. Thái hậu vì một tên gian định tiểu nhân mà phải động tới long đầu trượng, mai này còn mặt mũi nào để nhìn mặt tiên đế? Ai gia nói lại lần nữa, hoặc là trảm, hoặc là thả người. Đừng để ai gia phải nói lại lần thứ ba. Các ngươi nghe rõ cả chưa? Đây chính là long đầu trượng. Kẻ nào dám vọng động, ắt nhận kết cục tru di tam tộc. Buông đao xuống. Hầu ra, ta bảo, hãy buông đao xuống. Bàn Dực, ban nãy ngươi còn ngông cuồng lắm cơ mà. Giờ sao lại khiếp nhược thế kia?
Sớm thức thời như vậy chẳng phải tốt sao? Lập tức thả phò mã ra. Câm miệng. Chưa đến lượt ngươi cất lời. Thái hậu, ta hỏi người thật sự muốn vì tên Trần Thế Mỹ này mà làm nhơ nhút Long Đầu Trượng sao? Cớ sao? Không dám trảm Long Đầu Trượng, lại chuyển sang buông lời khuyên can rồi ư? Bàn Dực vừa rồi đã sát hại cấm quân. Người nói xem, hiện giờ hắn có dám trảm Long Đầu Trượng chăng? Tội sát hại cấm quân có thể biện bạch là duy hộ kỷ cương triều đình. Bàn Thái sư có thể bảo hộ hắn, nhưng Long Đầu Trượng là thánh vật tiên đế ngự bang, quan gia vì dạng quan hiếu đạo của một phái, chu di tam tộc Bàn gia. Người nói xem, Bàn Dực có dám trảm không? Bàn Dực, dừng tay lại đi. Long Đầu Trượng là vật ngự bang, đừng nói là ngươi, cho dù là Bàn Thái sư cũng không dám trảm. Kẻ nào nói bổn thiếu gia không dám trảm? Hôm nay bổn thiếu gia nhất định phải trảm ngươi. Hầu ra, xin chớ vì dân phụ mà đánh đổi tính mạng, thật không đáng đâu. Nếu ngươi thực sự dám trảm, thì ban nãy đã không bảo nha dịch buông đao xuống, còn ra vẻ cái gì chứ? Bàn Dực trảm Long Đầu Trượng, việc này ắt phải rơi đầu. Rơi đầu thì đã sao? Thiên hạ này, xưa nay nào thiếu kẻ gánh vác đạo nghĩa, cũng chẳng thiếu người vì dân thỉnh mệnh. Hôm nay dẫu thêm bàn mổ ta đây, thì đã sao? Bàn Dực, ngươi chẳng phải muốn trảm bản phò mã sao? Nói nhiều lời thừa thãi để làm chi? Nếu thật sự có gan thì tới trảm ta đi. Tới đây, tới đây, trảm ta đi. Tới đây, tới đây. Ngươi tưởng có Long Đầu Trượng, ngươi tưởng bản thiếu không dám trảm sao? Ngươi tưởng rằng bản thiếu sẽ vì một cây Long Đầu Trượng mà tha cho kẻ tán tận lương tâm, bại hoại luân thường như ngươi sao? Vậy ngươi hãy trảm thử cho ai gia xem nào. Cho hắn 10 lá gan cũng chẳng dám đâu. Như ý người muốn. Trần Thế Mỹ, chịu chết đi. Chết đi. Ngươi trảm thật sao? Trần Thế Mỹ, ruồng rẫy thê tử, tái hôn cùng người, sát thê diệt tử. Khi quân vọng thượng, ngày hôm nay phải đền tội. Bàn Dực, ngươi An Lạc Hầu, ngươi dám dùng trảm đao với vật ngự bang của tiên đế, ngươi khó thoát tội chết. Thái hậu, bản thiếu gia cung kính chờ người. Được, được lắm. Ngươi cứ đợi đấy cho ai gia. Dân nữ khấu tạ đại ân của hầu gia. Miễn lễ đi. Ngươi thật sự tưởng rằng bản hầu là vì ngươi sao? Trần Thế Mỹ dám phái người hành thích bản thiếu, hắn ắt phải đền mạng, kẻ nào cũng đừng hòng cản bước. Bàn Dực, huynh chớ có lo lắng, muội sẽ xin phụ thân dâng tấu lên bệ hạ, nhất định sẽ bảo toàn tính mạng cho huynh. Tiểu Nhu à, có phải muội chợt nhận ra bản thiếu phong lưu tiêu sái nên đã âm thầm trao gửi Phương Tâm rồi chăng? Huynh mà cũng xứng sao? Muội chỉ là không muốn Tần Hương Liên phải khóc tang trước Linh Cửu huynh mà thôi. Bản thiếu hiểu thấu mà. Lại đây nào, để bản thiếu gia thăm khám thân thể cho nàng, kẻ vô sĩ. Khoan đi đã, ta chính là cao thủ y đạo đó. Ây, hầu gia, đợi tiểu nhân giới, vô sĩ, lại dám ngang nhiên cợt nhã Nhu Nhi. An Lạc hầu trảm Trần Thế Mỹ, lại chém gãy cả Long Đầu Trượng. Thái hậu quyết chẳng chịu để yên. Bản tướng sẽ dốc sức bảo toàn Bàn Dực. Tướng gia nguyện ý bảo toàn An Lạc hầu sao? Phải. Dẫu rằng lão phu cùng Bàn Thái sư vì chuyện biến pháp mà chính kiến bất đồng, nhưng Bàn Dực hành sự thỏa đáng, lão phu há có thể không bảo tấu. Chỉ là tên tiểu tử này lại to gan bỡn cợt Nhu Nhi ngay trước mặt ta, lão phu quyết không dung tha. An Lạc hầu tuy bản tính ham vui, nhưng tâm tồn thiện niệm, chưa hẳn không phải là bậc lương tế. Huống hồ lệnh ái cùng An Lạc hầu đã sớm nảy sinh tình ý, ngài hà tất phải chia rẽ uyên ương. Tâm tồn thiện niệm cái nổi gì? Nếu Trần Thế Mỹ không chết, quan gia ắt rơi vào thế hạ phong trong cuộc tranh quyền cùng Thái hậu. Thái hậu sẽ đưa Trần Thế Mỹ lên chức vị trung thư xá nhân nhằm tước đoạt thực quyền của quan gia. Bàn gia và quan gia vốn dinh nhục có nhau. Quan gia mà thất thế, bàn gia ắt cũng khó bề tồn tại. Hắn làm vậy cốt để mưu tính cho bản thân, nhưng việc An Lạc hầu trảm Trần Thế Mỹ cũng là sự thật rành rành. Không ổn. Ngày mai ngoài cửa Đông Hoa yết bản vàng, lão phu phải lập tức kén rễ cho Nhu Nhi. Tướng gia chớ quên việc dân tấu chương, bổn tướng đã rõ. Bàn Dực đã chém đứt Long Đầu Trượng, phen này hắn khó thoát tội chết.
Sợ rằng bàn thái sư cũng khó tránh khỏi bị luận tội. Các vị sai rồi. Việc Thái hậu dùng thánh vật tiên đế ngự ban để bảo mạng cho Trần Thế Mỹ đã khiến bá quan văn võ chấn nộ. Quần thần phe Thái hậu đều không phục. Bằng việc ắt sẽ vô sự, sao có thể vô sự? Vậy chẳng hóa ra Trần Thế Mỹ đã chết uổng mạng sao? Bàn luận việc này cũng vô ích thôi. Các ngươi hãy đi tìm Tân Khoa Trạng Nguyên Chu Cần. Kẻ này ắt có điểm khả nghi. Ngoài ra, Dương Diên Linh đang kén rễ bên ngoài Đông Hoa Môn. Ý của Dương huynh là thu nạp Chu Cần về dưới trướng, rồi lập mưu tiến cử hắn cho Dương Diên Linh. Không sai, hoàng thượng cùng thái hậu bạn duật tương tranh, chúng ta mới mong ngư ông đắc lợi. Ta nghe nói chính ngươi đã phá được án Trần Thế Mỹ, rồi lại đích thân xử trảm hắn. Phụ thân, việc này hài nhi làm không sai chứ? Việc này con làm rất thỏa đáng. Quan gia đã ngầm nói với lão phu, công lao của con ngài đã ghi nhận, nhưng phen này không thể ban thưởng cho con. Làm rất tốt. Phụ thân, hài nhi ngay cả long đầu trượng của thái hậu cũng đã đem ra trát đức rồi. Long đầu trượng thì có xá chi? Thái hậu muốn đưa Trần Thế Mỹ lên nắm chức trung thư xá nhân. Hồng tước đoạt thực quyền của quan gia, lão phu cùng quan gia đều không có kế sách vẹn toàn. Nào ngờ tiểu tử nhà ngươi chỉ một nước cờ đã phá vỡ âm mưu của Thái hậu cũng vì cậy nhờ kỷ vật tiên đế ngự tứ Hồng bảo lãnh Trần Thế Mỹ mà bị bá quan bức cung. Chuyện này thật hả dạ thay. Vẫn còn một chuyện, ngày mai ngươi hãy đến quốc tử giám nhập học. Sao cơ? Ta đường đường là nha nội mà vẫn phải đi học sao? Ta quyết không đi. Nếu không muốn nhập học thì hãy đi tìm cho ra nhược điểm của Tân Khoa Trạng Nguyên Chu Cần, phải thu phục hắn về phe ta. Phụ thân, người say rồi sao? Hắn chính là môn sinh của thiên tử. Tân Khoa Trạng Nguyên Chu Cần này ngày sau ắt sẽ nhập hàng lâm viện. Thái hậu đã sớm thu phục hắn, để ngày sau tiếp tục tranh quyền cùng quan gia mà âm thầm chuẩn bị. Một khi quan gia thất thế, bàn gia ta ắt cũng đại họa lâm đầu. Vậy để hài nhi nghĩ thêm cách khác. Bẩm quan gia, lần trước huyễn tử chỉ do vô tình mới phá được vụ án Trần Thế Mỹ, nhưng việc này sợ rằng y khó lòng gánh vác. Người trẫm có thể tin cậy thật quá ít ỏi. Quần thần trong triều đa phần đã quy thuận Thái hậu. Trẫm cần phải rèn giũa y thành tài. Tiểu sinh bái kiến An Dịch quận Dương, Thanh Hà quận Dương. Chu Cần, ngươi có bằng lòng âm thầm quy thuận chúng ta chăng? Tiểu sinh chỉ tận trung với hoàng thượng, tuyệt không quy thuận kẻ khác. Vậy cớ sao ngươi lại quy thuận Thái hậu? Dương gia nói đùa rồi. Tiểu sinh vốn là Tân Khoa Trạng Nguyên, há có thể quy thuận hai vị dương gia? Vậy nhược bằng ngươi là Trạng Nguyên giả mạo thì sao? Tiểu sinh nghe không hiểu dương gia đang nói lời chi. Việc này nếu như lọt đến tai bệ hạ, theo luật đương tru di tam tộc đấy. Chỉ cần ngươi bằng lòng âm thầm quy thuận chúng ta, sẽ còn cưới được một hiền thê. Tể tướng Dương Diên Linh đang kén rễ, ta có thể giúp ngươi trở thành rễ hiện chốn đông sàng của Dương Diên Linh, được tể tướng nâng đỡ. Lo gì quan lộ chẳng hanh thông. Quả thực sao? Quan dân, chàng đã khinh bạc thiếp đến nhường này. Chàng định xử trí thiếp ra sao đây? Nàng đâu phải kẻ ác, ta xử trí nàng để làm gì? Ây da, đâu còn giả vờ sao? Đương nhiên là dùng kiệu hoa 8 người khiêng, rước nàng về dinh rồi. Vậy chàng phải mau lên, phụ thân sắp kén rễ cho thiếp rồi. Được. Kẻ nào? Chán sống rồi sao? Thảo dân muốn kêu oan, cầu xin hầu gia làm chủ. Cớ sao lại tìm đến bổn hầu? Khắp kinh thành đều truyền tụng hầu gia vì công đạo thiên hạ, chẳng e dè thái hậu. Vậy ngươi có oan tình chi? Bẩm, chẳng phải thảo dân, mà là một kẻ đáng thương nơi miếu hoang. Hầu gia, cẩn thận kẻo có gian trá. Đã có các ngươi ở đây, còn sợ điều chi? Dẫn đường đi. Bẩm hầu gia, chính là y. Mau tỉnh lại đi, hầu gia đến làm chủ cho ngươi rồi đây. Là ta. Y là một kẻ câm, lại còn mù lòa, tàn phế. Hai tay đều đã phế, vừa câm, vừa mù, lại tàn phế.
Bẩm hầu ra, dường như y bị kẻ gian dùng độc vật hủy hoại dung nhan mà thành, đích thị là bị ám hại. Có biết y tên họ là gì chăng? Bẩm, tiểu nhân không rõ. 2 đêm trước, mò mẫm trong đêm tối tìm đến nơi này, tiểu nhân thấy y tình cảnh đáng thương nên mới mạn phép thu dung. Dáng vẻ y thật đáng thương thay, hãy ra tay tương trợ y đi. Tiểu Phong tử, trước tiên hãy đưa y về Thái sư phủ, sau đó mời đại phu đến chẩn trị. Tướng ra, lệnh ái cùng An Lạc hầu, trai tài gái sắc, ngài quả thực không suy xét sao? Bản tính Bàn Dực vốn chẳng xấu xa, nhưng y lại bất học vô thuật, bản tính quá đổi hoàn khố, huống hồ phụ thân của y. Phụ thân? Bàn Dực chẳng qua chỉ ham vui, chứ chẳng phải kẻ vô tài. Cớ sao giờ này con mới hồi phủ? Thôi được rồi, Chu Cần, ngươi cũng ra đây đi. Tiểu sinh bái kiến nhạc trưởng. Bao đại nhân, bái kiến Dương tiểu thư. Ngươi chớ có xưng hô bừa bãi, ta quyết không gả cho ngươi đâu. Chu Cần chính là Tân Khoa Trạng Nguyên, tài hoa xuất chúng. Có lẽ Dương tiểu thư đối với tại hạ vẫn chưa tường tận, nên mới sinh lòng bài xích. Con xem đi, ngươi đang hoang nhường ấy, cớ sao muội lại để mắt tới Bàn Dực, cái tên vô lại đó chứ? Chỉ nhìn thấy hắn thôi đã khiến ta chướng tai gai mắt, càng dở. Ta dạy dỗ con như vậy sao? Đều trách ta đã quá dung túng cho nó. Tự về phòng mà hối lỗi đi. Mấy ngày qua lén lút qua lại cùng Bàn Dực, thật là mất hết thể diện của ta. Nữ nhi có nói, phụ thân cũng không hiểu thấu đâu. Con thiếu ra, kẻ này miệng không thể nói, tay chẳng thể giết, ngài hà tất phải bận tâm. Thế gian nhân sinh đông đúc, làm sao lo cho xuể đây? Bản thiếu gia quả thực không lo hết được, nhưng nhìn những kiếp người lầm than, lại muốn làm chút gì đó. Một kẻ đèn sách lại tàn phế thế này. Ngài nói hắn là kẻ sĩ ư? Ngươi xem vết chai nơi đầu ngón tay hắn, phải cầm bút quanh năm mới hằn lên được. Đại phu, ông hãy lui xuống trước đi, tại hạ cáo lui. Ngươi vốn là thư sinh, cổ tay này đã vô lực rồi, cánh tay hẳn vẫn cử động được chứ. Vậy nếu như đem bút buộc vào cánh tay ngươi, liệu có thể viết chữ? Tiểu Phong tử, mau mang giấy bút cùng giả giải tới đây. Dân lệnh. Ngươi tính danh là chi? Chu Cần. Danh tự này quả thật quen mắt. Nếu không muốn tham dự thì hãy đi tìm cho ra. Nhược điểm của Tân Khoa Trạng Nguyên Chu Cần, Tân Khoa Trạng Nguyên đương triều. Chu Cần, ngươi muốn kiện ai? Ngươi muốn kiện Tân Khoa Trạng Nguyên Chu Cần? Ngươi muốn kiện Tân Khoa Trạng Nguyên Chu Cần sao? Chuyện này, việc này, bộ dạng thê thảm này của ngươi có phải do hắn gây nên? Hãy viết rõ sự tình của ngươi ra đây. Mau. Cứu một kẻ trùng họ trùng tên, rồi kết nghĩa Kim Lan. Trước kỳ đại khảo, kẻ đó lâm trọng bệnh, lỡ mất khoa cử. Sau khi yết bản, kẻ đó lại dùng độc tửu hãm hại ta, rồi mạo danh thế thân. Nghe chẳng khác nào chuyện thuyết thư vậy. Nếu lời ngươi nói là thật, bản thiếu gia sẵn lòng giúp ngươi đòi lại công đạo này. Khoan đã, thiếu gia, đó chỉ là nhất diện chi từ, vô bằng vô cứ. Không, đã có chứng cứ. Chỉ cần chứng thực được Chu Cần được xướng danh ngoài cửa Đông Hoa là kẻ mạo danh. Đi, mời phụ thân ta tới đây. Tuân lệnh. Phụ thân, Tân Khoa Trạng Nguyên đương triều là kẻ mạo danh. Con đang hồ ngôn loạn ngữ gì vậy? Ta sai con đi tìm sơ hở, chứ đâu phải để con đặt điều bị chuyện. Kẻ này quả thực là mạo danh, lấy gì làm bằng chứng? Chỉ cần ngài giao bài thi của Trạng Nguyên cho con ắt chứng minh được hắn là giả. Nếu không thể chứng minh, ta sẽ đánh gãy chân ngươi. Được. Nhu Nhi, cỡ sao nàng lại thui thủi khóc lóc nơi đây? Phụ thân ép ta phải gả cho Tân Khoa Trạng Nguyên Chu Cần. Ôi trao! Nhu Nhi ngoan, chớ rơi lệ nữa. Nàng sẽ không phải gả cho hắn đâu. Nhưng thái độ của phụ thân vô cùng kiên quyết. Ta chưa từng thấy người như vậy bao giờ. Cứ an tâm. Tên Trạng Nguyên đó chỉ là kẻ mạo danh mà thôi. Kẻ mạo danh sao? Chớ có nói càng. Đó là Trạng Nguyên đấy. Bổn thiếu gia lựa nàng làm chi? Lúc này đây, bổn thiếu gia chỉ chờ thánh chỉ ban xuống thôi.
Thiếu ra, lão gia phái người đưa tới à? Hoàng thượng tỷ phu hạ chỉ rồi, do bổn thiếu gia độc thẩm vụ án này tại Khai Phong phủ. Hiện tại chỉ còn đợi cấm quân nữa thôi. Đợi cấm quân đến để làm gì? Bắt Trạng Nguyên ư? Đương nhiên là đem quân bao vây tướng phủ. Chàng định bao vây phủ đệ của ta sao? Chàng vây phủ của ta để làm gì? Chẳng phải tên Trạng Nguyên giả mạo đang trú tại phủ của nàng? Không vây phủ của nàng thì vây phủ của ai? Hầu ra Mạc tướng đã dẫn theo 500 cấm quân tới rồi. Cao Bảo Thân là huynh đệ chí cốt của ta, lệnh tôn là thái úy, chưởng quản điện tiền ti, là minh hữu thâm giao của gia phụ ta. Lão Cao, huynh tới đây có việc chi? Gia phụ sai ta đi theo huynh, nên ta đã dẫn cấm quân tới đây. Gia là vậy. Vị cô nương đây là Dương Nhu, là người đã đính ước với ta. Thiên kim của Dương Diên Linh đại nhân, ta nào phải người đính ước của chàng. Ta hiểu mà. Quả không hổ danh hầu gia, lại dám thỉnh thánh chỉ điều binh, bao vây tướng phủ cướp dâu. Chớ có nói nhảm. Mau tới tướng phủ. Lát nữa cứ việc bắt Chu Cần. Ây ra, cứ yên tâm. Kẻ nào cho ngươi lá gan, dám đem quân vây hãm tướng phủ? Dương Nhu, ngươi thật có bản lĩnh. Không muốn gả cho Chu Cần, liên tìm đến bàn việc sao? Tự ý điều động cấm quân vây hãm tướng phủ. Dương lão đầu, hắn đã can phạm luật pháp bản triều. Mau giao hắn cho bản thiếu gia. Nếu lão phu nhất quyết không giao thì sao? Tể tướng Dương Diên Linh bao che tội nhân, bắt lại cho ta. Chẳng phải chàng nói muốn bắt Chu Cần sao? Dựa vào đâu đòi bắt lão phu? Dựa vào tội ngươi dám bao che. Tên Trạng Nguyên giả mạo Chu Cần. Trạng Nguyên giả mạo? Láo xược. Chu Cần là Trạng Nguyên do đích thân quan gia khâm điểm, há để cho ngươi hồ ngôn loạn ngữ sao? Hầu ra, việc Trạng Nguyên há có thể nói hàm hồ. Tiểu khả không biết đã đắc tội chỗ nào. Nếu có điều chi mạo phạm, tiểu khả xin được tạ lỗi tại đây. Lão Cao, bắt người, xông lên. Buông ta ra. Đừng tưởng lão phu không biết. Bắt Chu Cần đi rồi, Nhu Nhi sẽ không phải gả cho hắn nữa. Phụ thân, sự tình không phải như vậy đâu. Hầu ra, sao ngươi dám vì nhi nữ thường tình mà xem nhẹ triều đình? Ta là thiên tử môn sinh. Thiên tử môn sinh cái thái gì? Nhiệt súc, ngươi còn dám nói thêm nửa lời, ta chém chết ngươi ngay bây giờ. Bàn Dực, nếu không cho lão phu một lời giải thích, lão phu quyết không tha cho ngươi. Đến phủ Khai Phong sẽ rõ thực hư. Đi. Dương huynh, Chu Cần lại bị Bàn Dực bắt giam rồi. Tên Bàn Dực này quả là một mối tai ương, dăm lần bảy lượt phá hỏng đại kế của chúng ta. Theo thông lệ, Tân Khoa Trạng Nguyên tất nhập Hàn Lâm. 1 năm sau, tiến nhập Trung Thư tỉnh. Dẫu hoàng thượng tường tận, Chu Cần đã quy phục thái hậu, cũng tất phải tuân theo lệ cũ mà thăng quan cho Chu Cần. Bằng không, hoàng thượng ắt sẽ đánh mất nhân tâm. Ý của Dương huynh là thái hậu sẽ quyết giữ Chu Cần đến cùng. Lẽ dĩ nhiên, bảo toàn Chu Cần đối với thái hậu mà nói ích lợi vô cùng to lớn. Ngươi có biết kẻ này không? Không quen biết. Không quen biết ư? Trước tiên đánh y 30 sát uy bổng. Ngươi dựa vào đâu mà đòi đánh y 30 sát uy bổng? Chính là dựa vào tội ý tàn hại Kim Lan nghĩa đệ. Hồ ngôn loạn ngữ. An Lạc hầu, ngài nói ta và y là huynh đệ Kim Lan thì có chứng cứ gì? Chứng cứ? Ngươi đòi ta chứng cứ sao? Vậy ta hỏi ngươi, năm xưa Tiến Kinh Ứng Thí lúc bị độc xà cắn thương, cớ sao không đòi chứng cứ? Trước kỳ đại khảo ngươi lâm trọng bệnh, y đã thức thâu đêm chiếu cố, cớ sao ngươi không đòi chứng cứ? Toàn lời sằng bậy, hoàn toàn bịa đặt. Ngươi vì chút tư lợi mà lấy oán báo ân, kẻ vong ân phụ nghĩa như ngươi còn xứng sống trên cõi đời này sao? Người đâu? Đánh chết nó cho ta. An Lạc hầu, ngươi to gan, dám đối xử với ta như vậy. Ta là Tân Khoa Trạng Nguyên, mạnh tay lên. Các ngươi chưa được ăn cơm sao? Ngươi kêu đi, ta đánh chết ngươi. Tướng ra, An Lạc hầu tuyệt đối không phải kẻ ngông cuồng vô lối. Ngài ấy phẫn nộ như vậy ắt có nguyên do. Hành xử như vậy có bằng cớ gì chăng? Cớ sao vừa đến đã động thủ? Tướng ra, An Lạc hầu rõ là không muốn tiểu khả thành thân cùng Dương Nhu, nên cố ý du hãm Thái hậu Giá Lâm. An Lạc hầu, ngươi vì tư dục mà vu oan giá họa, đáng nhận tội gì? Thái hậu, An Lạc hầu,
Rõ là không muốn học trò thành thân cùng Dương Nhu, nên cố ý du hãm, cúi xin Thái hậu làm chủ cho học trò. Bàn Dực, ngươi quả là to gan, dám vì chút tư lợi mà hành hung Trạng Nguyên. Mẫu hậu, An Lạc hầu vô pháp vô thiên, quyết không thể dung thứ cho hắn. Lần này, Nhi thần nhất định phải vì Trần Thế Mỹ mà báo thù. Thái hậu nhiễu loạn công đường thế này, rốt cuộc là có ý gì? Tân Khoa Trạng Nguyên can hệ trọng đại, ai gia có quyền can dự. Ngươi lấy quyền gì mà hành hung Chu Cần? Hắn tàn hại Kim Lan nghĩa đệ, mạo danh thế thân Tân Khoa Trạng Nguyên, tội này đáng tru. Ngươi làm sao mà biết được? Là kẻ nào nói cho ngươi hay? Là y đã nói với ta. Y nói với ngươi sao? Vậy bổn vương hỏi ngươi, y có thể mở miệng cất lời chăng? Không thể. Vậy lại hỏi, tay y có thể cầm bút viết chữ chăng? Cũng không thể. Tay y chẳng thể cầm bút, miệng chẳng thể cất lời. Thử hỏi y bẩm báo với ngươi ra sao? Người đó lời lẽ thật tiền hậu bất nhất. Chao ôi, vừa rồi nhà ngươi bẩm là phế nhân Chu Cần đã báo cho ngươi. Rốt cuộc y báo bằng cách nào? Lẽ nào nhà ngươi dám dối gạt ai gia? Lần này ai gia chẳng những phải bảo toàn mạng cho Chu Cần, mà còn phải khép tội Bàn Dực nhà ngươi, bằng không trốn triều đường. Lại tưởng ai gia không trị nổi tên, đồ hoàng khố tử đệ, thật vô phương. An Lạc hầu, Thái hậu đang tra vấn ngươi kìa. Tên phế nhân này đã báo cho ngươi bằng cách nào? Chính miệng hắn đã nói. Tên phế nhân này miệng không thể nói, tay không thể cầm bút, thoát cái đã bảo là do tên đó viết cho hắn. Quả thực hoang đường. Ai bảo phế nhân thì không thể viết chữ chứ? Phế nhân viết chữ sao? Được, ngươi bảo hắn viết thử một chữ ta xem, đưa bổn vương xem. Chớ nói đến chuyện viết chữ, hắn ngay cả bút cũng chẳng cầm vững đâu. Chàng không bẩn cợt đó chứ? Hắn có thể viết chữ ư? Các vị đều không tin sao? Tiểu Phong tử, hầu ra, xin ngài chờ một lát. Đây, các vị hãy nhìn cho kỹ. Ai bảo viết chữ nhất định phải cầm quản bút? Thế này không được sao? Phế vật, cớ sao không đoạt mạng hắn? Kẻ mạo danh chung quy vẫn là kẻ mạo danh. Tên Trạng Nguyên giả mạo Chu Cần kia, ngươi còn lời gì để giảo biện chăng? Chứng cứ của ngươi đâu? Chỉ dựa vào dăm ba lời của kẻ khác liền dám vu oan cho Tân Khoa Trạng Nguyên. Ngươi có biết đáng tội gì chăng? Nói chí phải, ngươi có thiết chứng chăng? Lẽ nào ai gia lại đi thu nạp một tên Trạng Nguyên mạo danh thế thân sao? Hừ, không có thiết chứng thì lập tức thả ta ra. Chứng cứ ư? Ta tất nhiên là có. Chu Cần, ngươi có còn nhớ nội dung bài văn kỳ điển thí không? Chớ nói với bản thiếu là ngươi đã quên. Đương nhiên là nhớ. Nếu An Lạc hầu không tin, ta có thể đương chúng viết ra. Được. Người đâu? Chuẩn bị bút nghiêng. Mời. Hừ, bài văn đó ta sớm đã thuộc lầu trong dạ. Thật nực cười. Đã viết xong. Ái chà, thiết chứng như sơn. Ta xem ngươi còn lời nào để giảo biện. Người đâu? Lôi Chu Cần xuống, trảm lập quyết. Khoan đã. Bàn Dực, bài do Chu Cần viết so với bài văn thi đình có chỗ nào sai khác? Không sai một chữ. Nếu đã không sai một chữ, dựa vào đâu ngươi đòi xử trảm hắn? Nếu ta viết không sai lấy một chữ, thì đủ chứng minh ta mới là thật. Lão phu cũng cần một lời công đạo. An Lạc hầu, ai gia cần một lời giải thích. Nếu ta nhớ không lầm, phụ thân nàng lúc bấy giờ cũng có mặt tại nơi duyệt quyển chứ. Tiểu Phong tử, lại đây, đem nội dung hai bài thi này cho Dương lão đầu xem thử đi. Hai bài văn này giống nhau không sai một chữ. Có điều chi sai trái? Ngươi vì tư lợi bản thân mà khinh nhờn quốc pháp. Hôm nay ai gia quyết phải trị tội ngươi. Khoan đã. Tướng ra, xin ngài xem bút tích này. Văn chương tuy không sai một chữ, nhưng nét bút này lại hoàn toàn khác biệt. Tên Trạng Nguyên giả mạo Chu Cần kia, ngươi quả là to gan lớn mật, lại dám mạo danh Tân Khoa Trạng Nguyên. Ngươi đáng chịu tội gì? Bút tích. Ngươi cả gan mà
mạo danh Trạng Nguyên. Ngươi, hắn tuy thuộc lòng văn chương của Trạng Nguyên, nhưng chẳng thể giả mạo được bút tích. Sao chàng có thể nhìn thấu được? Quả là tài trí, chút mánh khóe mọn này, lẽ nào vi phu lại không nhìn thấu? Chàng chớ cợt nhã, đang trốn công đường đấy. Chu Cần, ngươi còn lời gì để nói chăng? Nếu chẳng vì ta lâm trọng bệnh, ngôi vị Trạng Nguyên này vốn dĩ phải là của ta. Công danh lợi lộc bất quá cũng chỉ là phù dân. Ngươi khổ đọc sách thánh hiền, lại chẳng thấu tỏ đạo lý trong đó, thì phỏng có ích chi? Ta dẫu có u muội cũng từng bảo đọc thi thư. Ngươi chỉ là kẻ hoàn khố, thì hiểu được điều chi? Bản hầu quả thực chưa từng dùi mài kinh sử, nhưng bản hầu hiểu rõ khổ đọc sách thánh hiền. Nếu chẳng thể vì thiên địa lập tâm, vì sinh dân lập mệnh, vì thánh nhân nối lại tuyệt học, vậy thì sách này đọc phỏng có ích chi? Vì trời đất lập tâm, vì sinh dân lập mệnh, vì thánh nhân nối lại tuyệt học. Hay, nói hay lắm. Tên tiểu tử thối này tuy rằng ngoan cố bất kham, chẳng chịu dùi mài kinh sử, nhưng tâm mang đại nghĩa, bụng chứa càn khôn, lại giúp trẫm giải quyết được một mối lo lớn. Lần này để xem Thái hậu còn cách nào tranh giành cùng trẫm. Lão sư, ngài đã vì trẫm mà bồi dưỡng ra một bậc kinh thế kỳ tài. Quan gia chê cười rồi. Khuyển tử chẳng qua chỉ là may mắn. Thật hổ thẹn không dám nhận. Gia đệ đã khiến bệ hạ chê cười rồi. Đệ ấy từ nhỏ đã quen thói được nuông chiều rất tốt. Người đâu? Truyền chỉ ban cho An Lạc hầu Bàn Dực một thanh thượng phương bảo kiếm, như trẫm thân lâm, ban một tấm kim bài, từ nay thay trời tuần thú, khảo sát dân tình các phủ, phán quyết công án các nơi, được quyền tiền trảm hậu tấu, tùy cơ hành sự. Tuân chỉ. Lão thần thay mặt khuyển tử khấu tạ thánh ân bệ hạ. Thần thiếp thay mặt gia đệ khấu tạ thánh ân bệ hạ. Bàn Dực 2 lần giúp trẫm, đây là thứ hắn xứng đáng được hưởng. Chỉ là Thái hậu lâm triều xưng chế, trẫm không thể phong cho y chức quan nắm thực quyền. Vì thiên địa lập tâm, vì sinh dân lập mệnh, vì giảng thánh kế tuyệt học. Hầu ra, nó chỉ lý lắm. Ai dám bảo An Lạc hầu vô tài? Lời này đáng lưu danh thiên cổ. Thì ra là vậy. Vì thiên địa lập tâm, vì sinh dân lập mệnh. Nguyên lai là vậy. Người đâu? Áp giải xuống, chảm lập quyết. Thái hậu, Thanh Hà quận Dương, 2 vị, còn điều chi muốn nói chăng? Bàn Dực, ngươi thật đáng chết. 2 lần phá hỏng mưu đồ của Ai gia, Ai gia quyết không dung tha cho ngươi. Bàn Dực, từ nay về sau, ngươi hãy cẩn trọng, chớ để lọt vào tay bọn ta. Chúng ta đi. Phi. Khoan, được rồi, ngươi chớ quỳ nữa. Bổn hầu sẽ tạm thời an bài cho ngươi nương náu tại kinh thành. Chỉ cần đợi thánh chỉ của hoàng đế tỷ phu ban xuống là được. Tiểu phong tử, hãy an đốn cho lão thỏa đáng. Tuân mệnh, hầu ra. Dương lão đầu, ngài không có điều gì muốn nói sao? Trước đây là do lão phu thiển cận. Người con rể này lão phu nhận rồi. Vậy nữ nhi tạ ơn phụ thân. Dương lão đầu, vậy bọn ta đi trước đây. Tên tiểu tử thối, chạy nhanh như vậy làm chi? Con rể ta đi rồi. Lão thất phu, ngươi định làm gì? Lão già kia, con trai ta tuyệt đối không thú khuê nữ nhà ngươi. Ngươi. Lão ra, hầu gia vẫn rất mến mộ Dương tiểu thư. Con trai ta tâm tàn cẩm tú, khuê nữ của lão già này mà cũng xứng sao? Lão thất phu, Bàn Dực nguyện thú. Nhu nhi nhà ta nguyện gả, há đến phiên ngươi xen vào. Lão già kia, ngươi muốn động thủ sao? Ngươi khinh người quá đáng, lão phu phải đánh chết ngươi. Từ đây, vừa hay để giảng gân cốt. Lão ra. Tướng gia hà tất phải động nộ. An Lạc hầu là con trai độc nhất của Bàn gia, hắn muốn cưới ai thì cưới. Chẳng lẽ thái sư nỡ đuổi hắn ra khỏi Bàn gia sao? Có lý.
Lão mà dám đuổi Bàn Dực ra khỏi cửa thì lão phu cũng dám nhận thêm một đứa con trai. Hừ, lão ra, ngài hà tất phải động nộ. Hôn nhân nải phụ mẫu chi mệnh, ngồi trước chi ngôn. Nếu ngài đã không ưng thuận, hầu gia đoạn chẳng dám ngỗ nghịch đâu. Hừ, lão phu chưa gật đầu. Nữ nhi của ngươi đừng hòng gả vào cửa này. Thánh chỉ tới. An Lạc Hầu đâu rồi? Đã hồi phủ rồi. Xin công công cứ việc tuyên chỉ. Lão phu thay mặt khuyển tử tiếp chỉ. Bệ hạ có chỉ, ban cho An Lạc Hầu một tấm kim bài như Trẫm Thân Lâm, một thanh thượng phương bảo kiếm, được phép đại thiên tuần thú, tra xét dân tình các phủ, phân xử công án các nơi, ban quyền tiền trảm hậu tấu, tiện nghi hành sự. Tại chúa Long Ân. Nghịch tử kia, đứng lại đó cho lão phu. Phụ thân, người đừng có ép con quá đáng. Lão thất phu Dương Diên Linh đó 5 lần 7 lượt chống đối lão phu, là tử địch của lão phu. Ngươi còn dám đòi rước khuê nữ của hắn ư? Ta đánh chết ngươi. Phụ thân, ngươi còn như vậy là hài nhi bỏ chạy đó. Ngươi dám? Phụ thân, xin người để hài nhi nói vài lời đã. Hài nhi đi nặng một tiểu tôn tử trước đây. Nghịch tử. Khuê nữ của lão thất phu Dương Diên Linh đó tuyệt đối không được bước chân vào phủ. Lão phu phải đi thỉnh quan gia ban hôn. Cớ sao hôm nay ân sư và hoàng thúc đều đến tìm trẫm? Bổn vương chỉ là tiến cung tìm quan gia đàm đạo mà thôi. Thần muốn thỉnh quan gia chỉ hôn cho khuyển tử. Chỉ hôn sao? An Lạc Hầu nay danh chấn kinh kỳ, chẳng hay đã để mắt đến thiên kim nhà nào. Việc này trẫm biết, là ái nữ của tể tướng Dương Diên Linh. Ân sư cứ yên tâm, trẫm sẽ tức khắc hạ chỉ. Bẩm không, lão thần muốn khuyển tử nghênh thú ái nữ của bác Hiền Dương, Dực Dương quận chúa. Lão sư, ngài nói thật chăng? Thái sư, ngài đây là có ý gì? Mong dương gia lượng thứ. Khuyển tử đối với Dực Dương quận chúa đã nhất kiến chung tình, là lão thần đường đột. Nếu dương gia không ưng thuận, lão thần nguyện lãnh phạt. Bàn Dực tài hoa xuất chúng, bổn vương cũng không có ý phản đối. Khoan đã. Phụ thân, ngươi định bổng đả Uyên Ương sao? Lão sư, Bàn Dực và Dương Nhu, xin hãy cân nhắc kỹ lưỡng. Quan ra, thần chủ trương cải cách. Dương Diên Linh liền phản đối. Thần chủ trương dụng binh nơi Tây Bắc, lão ta lại cực lực can ngăn. Thần há có thể để Dương Nhu gả vào Bàn phủ? Phụ thân, xin người hãy suy xét lại. Việc này thần đã quyết. Cúi xin quan gia hạ chỉ. Trẫm từ thuở nhỏ lớn lên trong dương phủ của hoàng thúc. Dực Dương chính là hoàng muội của trẫm. Trẫm nạp tỷ tỷ của Bàn Dực, hắn thú hoàng muội của trẫm, thân thượng gia thân. Thẩm thiện. Tạ ơn quan gia. Phen này chẳng những Chu Tần đã mất mạng, mà uy vọng của Thái hậu cũng bị chèn ép. Hoàng đế thâu tóm quyền lực, đối với chúng ta quả thật bất lợi. Dương huynh, chúng ta phải sớm bề hành sự. Việc liên lạc với Bách Hoa hội ra sao rồi? Đã sớm giao ước ổn thỏa, chỉ đợi Dương huynh hạ lệnh bắt giữ Âu Dương Tu. Hoàng đế rất mực trọng dụng Âu Dương Tu, khắp chốn triều giả đều tỏ tường ông ta là tâm phúc của hoàng thượng. Nếu bắt giữ được Âu Dương Tu, chẳng những có thể đả kích uy danh của hoàng thượng, mà với chúng ta cũng trăm bề có lợi. Phía trước là gì vậy? Cớ sao lại tụ tập đông người thế kia? Không rõ nữa, qua đó xem sao. Đề một bài thơ Vịnh Trung Thu, thưởng một bức thư họa. Dực Lan, chàng họa được chứ? Sáng tác thi từ thật hao tâm tổn trí. Một bức thư họa kia thì đáng giá bao nhiêu bạc chứ? Lão phu chính là Âu Dương Tu. Lão già kia, ngươi nói mình là Âu Dương Tu. Ý của ngươi là ta làm một bài thi từ Vịnh Trung Thu liền đổi được một bức thư họa của ngươi sao? Không sai, nhưng phải khiến lão phu tâm đắc mới được. Ngươi chớ có lừa gạt bản thiếu gia đấy. Thư họa của Âu Dương Tu ư? Chớ nói là 1800 năm sau, dẫu là hiện tại cũng đã đáng giá liên thành rồi. Dực Lan, vị này là bậc văn đàn đại gia trong thiên hạ, chàng chớ nên thất lễ. Vô ngại, chắc hẳn các hạ chính là người gần đây đanh chấn kinh thành. An Lạc Hầu Bàn Dực chính là bản hầu. Chuyện ngâm thơ tác phú, bản hầu không mấy ăn tường, thế nhưng chép thơ thì vẫn dư sức. Dực Lan chớ làm trò cười nữa. Chép thơ người khác sao được chứ? Vậy nếu là bài thơ ngài chưa từng nghe qua thì sao? Người ta là bậc đại hồng nho trong thiên hạ, Bát Lãm quần thư, lại còn có thi từ mà thiên hạ chưa từng nghe qua sao? Quả là chuyện nực cười. Ngươi là kẻ nào dám ăn nói với bản thiếu gia như thế sao? Dực Lan, vị này là Dực Dương quận chúa Triệu Di Mộng, ái nữ của bác Hiền Dương. Còn vị kia là Triệu Văn Bân, Nhữ Nam quận Dương, thế tử của bác Hiền Dương. Muội, cớ sao muội lại để mắt tới tên hoàng khố tử đệ này? Ta thấy ngươi hỏa khí xung thiên, hay là say rượu nói càng rồi? Ngươi, Bàn huynh, xá muội chính là vị hôn thê của huynh, lời không thể nói như vậy được. Vị hôn thê.
Vị hôn thê nào chứ? Chàng và cô ấy có hôn ước. Ta cam đoan với nàng, ta tuyệt đối không có hôn ước. Bạn huynh, chuyện này thực sự có mà. Có cái rắm, đào đâu ra vị hôn thê chứ? Hôm nay quan gia đã hạ chỉ hôn bản quận chúa cho ngươi, nhưng bản quận chúa tuyệt đối không gả cho tên hoàng khố tử đệ nhà ngươi. Ngươi có nguyện gả, ta cũng chẳng buồn rước đâu. Dực Lan, việc này tính sao đây? Chẳng hề gì, ta đi tìm hoàng thượng tỷ phu ngay đây, xin ngài ấy thu hồi thánh chỉ. Âu Dương lão đầu, thư họa của ông hãy giữ lại cho ta. Bổn thiếu gia đi một lát sẽ về ngay. Xin cứ yên tâm. Đi. Phụ Dương không cho phép ta từ hôn, vậy đành để bàn Dực đi từ hôn. Di Mộng, Dương Nhu vốn tính cao ngạo, sao có thể để mắt tới bàn Dực chứ? Chứng tỏ bàn Dực tuyệt chẳng phải kẻ tầm thường. Nhu Nhi chính là bị hắn lừa gạt. Dương Diên Linh sợ rằng cũng bị hắn che mắt. Tiểu tử thối, ngươi tiến cung tìm trẫm có việc chi? Hoàng thượng tỷ phu, thần đệ cùng Triệu Di Mộng kia bát tự bất hợp, xin ngài hãy thu hồi thánh mệnh đi. Ngươi chớ có nói càng, thánh chỉ đã ban, há có đạo lý thu hồi? Không phải đâu tỷ tỷ, nha đầu kia hành xử cứ như kẻ phát rồ vậy. Hoàng thượng tỷ phu làm vậy chẳng phải là loạn điểm uyên ương sao? Trẫm cho ngươi hay, đạo thánh chỉ này không thể thu hồi. Vì cớ gì chứ? Hoàng thúc đã tiếp chỉ, ngươi đến tìm trẫm, trẫm liền thu hồi thánh chỉ. Như vậy khác nào làm bẽ mặt hoàng thúc? Trẫm từ thuở ấu thơ đã lớn lên nơi dương phủ của người, đoạn không thể để người mất mặt. Báo. Khởi bẩm bệ hạ, Bao đại nhân xin cầu kiến. Truyền khanh ấy vào. Tuyên, Bao chừng ý kiến. Quan gia, đại sự chẳng lành, Âu Dương tướng công đã bị kẻ gian kiếp trì. Cái gì? Lão Bao, ông nói Âu Dương tu bị kiếp trì sao? Chính phải. Kẻ nào to gan lớn mật đến vậy, dám ngang nhiên bắt giữ trọng thần ngay giữa chốn kinh kỳ. Khoan đã, mới 1 canh giờ rưỡi trước, bản thiếu gia vẫn còn thấy Âu Dương tu bày sạp nơi đầu phố đông. Vui Tết Trung Thu cơ mà. 1 canh giờ trước, Âu Dương tướng công đi ngang qua ngõ Đông Kê, liền bị bắt đi. Tùy tùng bị sát hại, lão bộc trọng thương, gắng gượng đến Khai Phong phủ nhà báo án, liền tuyệt mệnh. Truy tra, mau truy tra rõ cho trẫm, bắt cóc trọng thân triều đình. Quả là to gan lớn mật. Với thần đã đến nơi khám xét, nhưng tuyệt nhiên không thu được gì. Hỗn xược, đây là đang giả vào mặt trẫm. Uy vọng của trẫm bị đè nén, kẻ đắc lợi nhất chính là Thái hậu. Lẽ nào là bà ta? Hoàng thượng tỷ phu, nếu như thần cứu được Âu Dương lão đầu kia ra, bệ hạ xem thánh chỉ tứ hôn này có thể thu hồi được chăng? Bàn Dực, nếu như trẫm ngay cả trọng thần tâm phúc của mình cũng không bảo vệ nổi, bá quan sẽ không còn tin phục trẫm nữa. Đến khi Thái hậu phát nạn, trẫm tất sẽ thất thế. Bàn gia nhà ngươi cũng sẽ tiêu vong. Đã rõ chưa? Việc này can hệ trọng đại, chớ có sinh sự. Tỷ tỷ à. Hoàng thượng tỷ phu, xin hai người hãy tin đệ, để biết rõ việc này can hệ trọng đại. Bẩm quan gia, hầu gia đệ đây tra án Trạng Nguyên thật giả, chỉ 1 đêm sẽ chân tướng đại bạch. Được, trẫm sẽ để đệ thử một phen, nhưng việc này chỉ được phép thành công, tuyệt đối không được thất bại. Vậy thưa tỷ phu, thứ nhất, đệ cần 5.000 cấm quân để tra án. Thứ hai, chính là chuyện hôn sự này, chỉ cần đệ cứu được Âu Dương tu, trẫm thảy đều ân chuẩn. Được, nhất ngôn di định. Lão Bao, Lão Bao, Lão Cao, cớ sao huynh lại ở đây? Hoàng thượng há chẳng phải đã phái 5.000 cấm quân giao cho huynh rồi sao? Gia phụ cũng đã an bài ta đi theo, cốt để kiếm chút quân công. Thôi được, chớ có sinh sự đấy. Hầu ra, đây là vật bổn phủ nhặt được tại nơi này, Tử Kim Ngư Đại của Âu Dương tướng công. Dực Lan liệu có tra rõ được chăng? Hung thủ tuy chưa thể tra rõ, nhưng việc cứu Âu Dương lão đầu ta đã nắm chắc trong lòng bàn tay. Kẻ hoàng khố đệ tử như ngươi, buông lời khoác lác quả thật tài tình. Các người sao lại đến đây? Đợi đến đêm nay, sau khi bản hầu cứu được Âu Dương tu, hai ta liền đường ai nấy bước. Bạn huynh nói lời này sợ là không thỏa đáng rồi. Xá muội ta, luận dung mạo có dung mạo, luận dáng ngọc có dáng ngọc, thân phận lại là một bậc quận chúa. Huynh thành thân cùng muội ấy, tuyệt không thiệt thòi đâu. Ca, huynh quả thật là một kỳ nhân đấy. Đa tạ bạn huynh đã quá khen. Bản thiếu gia khen huynh sao? Bản dương cứ coi như bạn huynh đang tán thưởng, đủ vô sĩ. Bản thiếu gia rất thích, nhưng các vị vẫn nên quay về đi. Bản thiếu gia đây không rảnh rỗi bận tâm đến các vị đâu. Bạn huynh, phụ dương sai bản dương dẫn nàng ấy đến đây để cùng huynh bồi đắp tình cảm. Nếu bây giờ mà quay về, phụ dương ắt sẽ đánh chết ta mất. Nhưng các vị đi cùng e sẽ cản trở việc tra án. Dương tiểu thư, tay cô nương đang đặt ở đâu vậy? Muội ta mới là vị hôn thê của bàn huynh, khuyên cô nương hãy tránh xa huynh ấy ra. Muội còn không mau qua đó ôm lấy huynh ấy, đó vốn là vị trí của muội. Ây ra, bản quận chúa mới không thèm gả cho hắn. Thôi đủ rồi, chớ tranh cãi nữa, bàn chuyện chính sự đi. Lão Bao,
Ngoài Tử Kim Ngư Đại này ra, còn manh mối nào khác chăng? Hầu ra, đây chính là điểm nan giải của vụ án này. Hung thủ ra tay rất gọn gàng, không lưu lại dấu chân. Ban nãy ngươi cũng đã thấy rồi. Từ lúc bổn thiếu tới hiện trường, đã quá 2 canh giờ. Quá muộn rồi. Vừa rồi chẳng phải ngươi nói có thể cứu được Âu Dương Tu sao? Giờ lại thốt ra những lời này. Ta thấy ngươi vốn dĩ không cứu được người. Ngươi tốt nhất nên cầu nguyện bổn thiếu tất cứu ra được. Bằng không, bản thiếu gia sẽ ngày ngày trói ngươi lại, rồi hạ dược, khiến ngươi dục hỏa phần thân. Ngươi, vô sĩ. Bạn huynh, đến bao đại nhân còn hết cách. Bạn huynh thì có cao kiến gì? Vậy các ngươi cứ chờ đó mà xem bản hầu làm cách nào cứu lão già Âu Dương kia ra. Lão Cao, có ta. Lập tức điều binh cho ta, đem toàn bộ Đông Kê Hạng bao vây chặt lại, nội bất xuất, ngoại bất nhập. Không vấn đề. Dực Lan, cớ sao phải bao vây Đông Kê Hạng? Bao vây Đông Kê Hạng, ngoài việc khiến dân oán sụp sôi, thì phỏng có ích lợi gì? Phải đó bạn huynh, cách này quả thực vô bổ. Nếu ta không bao vây, thì làm sao ép chúng thả người? Tặc tử cướp người xong vẫn chưa tẩu thoát, há lại nán đây chờ ngươi tới bắt sao? Triệu lão à, hãy quản giáo lệnh muội cho nghiêm. Quả là vô tri tột cùng. Ngươi, hầu ra, bản phủ cũng không tường tận. Lão Hắc, lại đây. Ta hỏi ngươi, khắp con phố Đông Kê Hạng này, cớ sao về đêm lại tấp nập nhất? Đêm xuống ở Đông Kê Hạng là nơi chốn nào? Kẻ đi vào không khiến ai để mắt, mà người đi ra ắt sẽ kinh động đến tai mắt kẻ khác. Phố Đông Kê Hạng có tứ đại thanh lâu chốn kinh kỳ, kẻ qua người lại tấp nập, nơi ban đêm kẻ vào không ai hay biết, nhưng người ra ắt bị dòm ngó, chính là chốn thanh lâu. Bổn phủ đã rõ. Vậy nên lúc này Âu Dương tướng công vẫn đang nương náu tại phố Đông Kê Hạng. Không sai. Nếu đợi đến lúc hừng đông, sợ rằng y đã cao chạy xa bay. Vậy chúng ta mau điều động nhân mã bao vây tứ đại thanh lâu. Tuyệt đối không được. Nếu như bao vây tứ đại thanh lâu, hung thủ cùng Đường Tất sẽ làm liều, trực tiếp hạ sát Âu Dương lão nhi. Âu Dương Tu là bậc đại nho trong thiên hạ, bọn chúng tuyệt chẳng dám. Đám người đó đang mưu đồ thí quân đấy. Một vị đại nho thì có xá chi? Cái gì? Thí quân ư? Đúng là đồ hoàng khố. Kẻ nào to gan dám thí quân, đây là trọng tội rơi đầu đấy. Ý của Dực Lan là những hung thủ này đều là nghịch đảng mưu phản. Ây, vẫn là nhu nhi nhà ta thông tuệ, chẳng bù cho ai kia. Ngực lớn, vô mưu. Ngươi, đồ hạ lưu, đa tạ đã khen ngợi. Bàn huynh cớ sao lại quả quyết như vậy? Âu Dương Tu này ngoài uy vọng ra thì còn gì nữa đâu. Kẻ bắt cóc ông ta ắt hẳn là phường tạo phản. Hả, chẳng phải vì tiền tài sao? Nếu vậy sao không bắt giữ đám phú hộ, lại đi bắt giữ Âu Dương Tu? Việc ấy can hệ trọng đại dường nào? Lão Bao, huynh hãy dẫn người canh giữ tại đây, ta sẽ dẫn một đội cấm quân đến tứ đại thanh lâu. Chẳng phải huynh vừa nói dây ráp tứ đại thanh lâu sẽ bất tử Âu Dương Tu sao? Thôi được rồi, ta chẳng buồn đôi co với người, chúng ta mau đi thôi. Khoan đã. Cớ sao nàng ta lại mang mạng che mặt? Bẩm hầu ra, đây là hoa khôi của Hương Hinh viện chúng ta, Mộng Dân cô nương. Gỡ xuống. Hầu ra, nữ nhi của ta vẫn chưa xuất cát. Nếu như gỡ xuống, sau này bảo nàng còn mặt mũi nào nhìn ai nữa? Lão Cao, gỡ xuống cho ta. Không thể gỡ. Tiểu nương tử, là nàng tự mình động thủ, hãy để bổn nha nội giúp nàng đây. Cao đại quan nhân, xin đừng gỡ xuống mà. Lão Cao, Hương Hinh viện che giấu nghịch đảng, niêm phong lại. Đừng, xin đừng, để chúng ta gỡ. Chúng ta tự gỡ. Con ơi, gỡ xuống đi thôi. Họ sắp niêm phong Hương Hinh viện của chúng ta rồi. Tất cả đưa hai tay ra trước. Kẻ nào kháng lệnh, sát vô sát. Vết sẹo đau này của ngươi từ đâu mà có? Bẩm hầu ra, vết sẹo này là do Mộng Dân nhà tiểu nhân trước kia sơ ý bị rạch trúng mà lưu lại. Tra khảo toàn bộ bọn chúng, bao gồm cả gốc gác quê quán, tất thảy lập danh sách trình lên cho ta. Tuân lệnh. Bẩm hầu ra, đã tra xét tường tận cả rồi à? Người của Hương Hinh viện lui ra ngoài hết đi, chờ lệnh của bản hầu. Dực Lan, chàng đã tra ra được manh mối gì chăng? Ả Hoa Khôi kia biết võ công. Lẽ nào bọn chúng chính là nghịch đảng?
vẫn chưa thể khẳng định. Bọn chúng trông chẳng khác gì thường dân, nào có điểm gì khác thường. Chớ có nhiều lời, kẻo để lộ sự vô tri. Đi thôi, đến thanh lâu thứ 2, Thiều Hoa Cát. Hầu ra, toàn bộ người của Thiều Hoa Cát đều đã tề tựu tại đây. Ngài xem còn có gì sai bảo, mau đưa 2 tay ra đây. Tháo khăn che mặt xuống. Đã nghe rõ cả chưa? Gỡ hết diện cân xuống, đưa hết tay ra đây. Hầu gia còn muốn nô gia làm gì nữa chăng? Lại đây. Ây, ngươi nhìn cái gì? Đi, sang nơi tiếp theo, Ngọc Tiên Lâu. Mang đao tới diện kiến bản hầu sao? Tước đao của chúng. Ngươi dám? Các ngươi làm càng gì vậy? Mau thu đao lại. Dám rút đao trước mặt bản vương. Người đâu? Giết. Kẻ nào dám kêu la, giết không tha. Ngọc Tiên Lâu các ngươi dám động đao với bản hầu sao? Hầu ra, tất cả chỉ là hiểu lầm. Tất cả mau đưa 2 tay ra đây. Kẻ nào dám kháng lệnh, chết. Chàng đang nhìn gì vậy? Không có gì. Chỉ là cảm thấy có chút kỳ lạ. Bạn Huynh đã đến 3 chốn thanh lâu rồi. Liệu có thu hoạch được gì chăng? Y thì có thể tìm ra manh mối gì cơ chứ. Chỉ biết đi lại quẩn quanh. Ta nói chứ, với tư chất này của ngươi, hài tử sinh ra ắt hẳn đều ngây ngô khờ khảo. Ngươi Dực Dương quận chúa chớ nên quấy rầy Dực Lan tra án. Hoa khôi của Hương Hinh viện này chẳng ra dáng hoa khôi, tú bà cũng chẳng giống tú bà. Còn Thiều Hoa Cát, thái độ của chúng nhân thật đầy ẩn ý. Đứng sau Ngọc Tiên Lâu này ắt hẳn là quyền quý chống kinh kỳ. Trước kia bổn vương cũng từng nghe nói Tứ Đại Thanh Lâu chốn kinh thành này lai lịch nơi nào cũng chẳng hề tầm thường. Chỉ là thế lực đan xen quá đổi phức tạp, nên phàm là người thường chẳng ai dám tra xét. Nay chỉ còn lại mỗi Văn Mặc Hiên này. Đi thôi. Thứ vô dụng. Dân Bác Yến sao mà cũng chậm chạp đến vậy, lại còn làm bỏng bổn vương. Ngươi chán sống rồi sao? Dương gia tha mạng, nô tỳ không dám tái phạm nữa. Dương gia, chỉ là một tiện tỳ, ngài hà tất phải chấp nhặt với ả, còn không mau cút đi. Cẩn trọng kẻo vấp ngã, đa tạ công tử. Lui đi. Toàn là yến sào. Bàn Dực, tên tiểu tử nhà ngươi, tô gan dám cản bước bổn vương rời khỏi đây. Xảy ra cớ sự gì? Bẩm hầu ra, Thanh Hà quận vương muốn dời gót, nhưng hầu gia đã ban lệnh, bất luận kẻ nào cũng không được rời đi. Do đó các huynh đệ kinh quân không dám, để ngài ấy rời đi. Bàn Dực, bổn vương đang phán hỏi ngươi đấy, các ngươi không nghe thấy sao? Mau tránh đường cho bổn vương, bằng không. Nếu không phục thì đấu một trận đi. Dực Lan, nghe nói trước đây các chàng thường hay ẩu đả với các dương gia trong tông thất gai mắt đám nha nội bọn ta, đương nhiên là phải động thủ. Đúng là phường hoàng khố, chỉ biết ẩu đả mà thôi. Dương muội, Dương huynh, hai người nhìn xem, đừng tranh cãi nữa. Bạn huynh sắp sửa nghênh cưới muội muội của bổn vương, từ nay về sau chúng ta chính là người một nhà. Bổn quận chúa đã nói là không gả, bổn thiếu gia cũng đã nói, dẫu cô có muốn gả, ta cũng chẳng màng rước loại người như cô. Ngươi, bạn huynh, đến lúc lo chính sự rồi. Ngươi chính là tú bà của Văn Mặc Hiên sao? Gọi tất cả người trong thanh lâu của ngươi ra đây trình diện bổn thiếu gia. Đại sự không hay rồi, dưới trù phòng có người chết rồi. Đây chẳng phải là nữ tử ta đã nhìn thấy lúc trước sao? Môi phát tím, trúng độc mà vong mạng. Truyền lệnh của bổn hầu, bất luận kẻ nào cũng không được rời đi, bằng không sát vô xá. Tuân lệnh. Tú bà đâu? Bước ra đây. Kẻ chết kia tên gọi là chi? Bẩm hầu gia, nó tên là Tiểu Thúy, vốn là thiếp thân thị nữ của đương gia Hoa Khôi Mặc Hiên chúng nô gia. Kẻ chết kia ngày thường có hiềm khích với kẻ nào chăng? Tiểu Thúy tuyệt nhiên không có cừu gia, ngày thường đến nửa lời xích mích cũng chẳng có. Ngươi dám chắc chứ? Bẩm hầu gia, nô gia nào dám dối gạt ngài. Việc này ngài dò hỏi một chút ắt sẽ rõ. Vậy ngày thường thì có thú vui gì? Bẩm,
Nếu nói là thú vui thì chỉ có tật háo ăn, gà quay khách dùng thừa, thì cũng lén nhặt ăn vài miếng. Kẻ nào đã phát hiện ra thi thể của Tiểu Thúy? Bẩm hầu gia, là tiểu nhân đến khố phòng lấy nguyên liệu, lúc quay lại đã thấy Tiểu Thúy vong mạng. Ngươi là trù tử? Bẩm, đúng vậy, ngoại trừ lúc đi lấy nguyên liệu, ngươi còn thời điểm nào rời khỏi trù phòng nữa không? Bẩm, chỉ có đi lấy nguyên liệu à? Chưa từng rời khỏi, còn dùng điểm tâm sáng tại đây. Vậy chính là ngươi đã hạ độc hại chết Tiểu Thúy. Ngươi là trù tử, là kẻ dễ ra tay nhất. Cúi xin hầu gia minh xét, dẫu có to gan tày trời, thảo dân cũng nào dám hạ độc hại người. Ta chưa nói là ngươi, tất cả đứng lên đi. Câm miệng lại cho ta. Lần trước đi lấy thực liệu là vào canh giờ nào? Cách đây chừng 1 tuần nhang. 1 tuần nhang trước. Nhưng ta dường như thấy Tiểu Thúy đang trèo cửa sổ. Chủ tử của tỳ nữ này đâu? Truyền tới đây. Nô gia bái kiến hầu gia. Tề Khê Liễn. 1 tuần nhang trước. Ngươi ở nơi nào? Đêm nay do cấm quân phong tỏa ngõ phố Đông Kê, nô gia chỉ ở trong khuê phòng, không hề bước ra ngoài. Tiểu Thúy đã dùng yến sào trúng độc mà vong mạng. Trong thố yến sào này có độc. Không phải, chỉ có chén Tiểu Thúy đã dùng mới chứa độc. Muốn biết Tiểu Thúy rốt cuộc khi nào đã dùng yến sào? Ngươi ắt tường tận nhất. Tiểu Thúy cùng ta tình như tỉ muội, ta sao có thể hạ độc sát hại muội ấy? Bẩm hầu gia, Tiểu Thúy khi xưa vốn là kẻ hành khất, chính Khê Liễn đã rủ lòng cưu mang. Khê Liễn tuyệt không có cớ gì để hạ độc. Ngươi quả thực như vậy? Bẩm hầu gia, nô gia dám chắc. Những người khác lui ra hết đi. Ngươi ở lại. Tuân mệnh. Tề Khê Liễn, ngươi đã biết tội chưa? Xin hầu gia minh xét. Nô gia quả thực không có ý hạ độc Tiểu Thúy. Nhưng kẻ ngươi muốn hạ độc là Thanh Hà quận vương Triệu Văn Duẩn. Sao cơ? Hạ độc Triệu Văn Duẩn ư? Ngươi rắp tâm hạ độc Triệu Văn Duẩn, nhưng vì thói tham ăn của Tiểu Thúy khiến nàng tán mạng. Dực Lan, lỡ như kẻ khác dùng phải bát yến sào tẩm độc này thì sao? Lão Cao, ngươi nói xem, Bình Nhật, Triệu Văn Duẩn tới Thanh Lâu thường hành xử ra sao? Ắt hẳn là hống hách nạt nộ, sợ là cả Thanh Lâu đều nghe thấu. Bởi vậy, Tề Khê Liễn chính là lúc nghe được Triệu Văn Duẩn gọi món yến sào, nàng ta liền đến trù phòng múc ra một bát, sau đó liền hạ độc. Không sai. Tề Khê Liễn biết rõ Phượng Nhi là người bưng yến sào, mà Phượng Nhi làm việc hấp tấp, thô tâm đại ý, tất sẽ bưng bát yến đi ngay, mà chẳng mà nghĩ xem cớ sao trên bệ bếp lại xuất hiện một bát yến sào đã được múc sẵn. Đúng lúc đó, Tiểu Thúy đã vượt tường lẻn vào trù phòng. Nhu Nhi, nàng có còn nhớ ban nãy hỏi ta đã nhìn thấy gì chăng? Lúc bấy giờ chàng đã thấy Tiểu Thúy trèo qua sông cửa lẻn vào trù phòng. Tiểu Thúy sau khi dùng xong bát yến sào, để tránh bị người phát giác, nên đã múc một bát yến sào khác đặt lên trên bệ lò này. Phượng Nhi bưng bát yến sào vô độc rời đi. Tiểu Thúy cũng toan tẩu thoát, nhưng vừa bước đến cửa trù phòng liền độc phát thân vong. Lời bản hầu nói có đúng chăng? Bạn huynh làm cách nào mà nhìn thấu được? Bọn ta xem xét một lượt mà vẫn chẳng thể tỏ tường. 2 vệt nước lưu lại trên bệ bếp đã giúp bản hầu tỏ tường mọi sự. Quả là cao minh, chỉ dựa vào 2 vệt nước mà có thể suy đoán ra toàn bộ sự tình. Ta thấy cũng chỉ đến thế mà thôi. Tề Khê Liễn, nếu còn không chịu nói ra nỗi oan khuất, bản hầu sẽ không quản đến ngươi nữa. Ý của Dực Lan là Tề Khê Liễn mang nỗi hàm oan nên mới ra tay hạ độc Triệu Văn Duẩn. Triệu Văn Duẩn dẫu sao đi nữa cũng là quận vương trốn tông thất, cớ sao lại đối với một nữ tử Thanh Lâu giở trò đồi bại cơ chứ? Phải đó, bạn huynh, hạ cớ gì phải giở trò với một hoa khôi Thanh Lâu? Làm vậy Triệu Văn Duẩn chẳng phải quá mất thân phận sao? Thanh Hà quận vương Triệu Văn Duẩn đã cưỡng đoạt gia tỷ, sát hại cả nhà dân nữ, cúi xin hầu gia làm chủ cho dân nữ.
Cô nói không sai. Triệu Văn Duẩn cưỡng gian tỷ tỷ ngươi, sát hại toàn gia ngươi. Thanh Hà quận vương đâu phải hạng người như vậy, cưỡng đoạt dân nữ, sát hại toàn gia, như vậy chẳng phải quá hạ thấp thân phận sao? Tề gia ta vốn là dòng dõi trong Anh Thế Việt đất Lạc Nam. Đầu năm ngoái, Triệu Văn Duẩn có ý nạp tỷ tỷ ta làm thiếp, tỷ tỷ ta không thuận, hắn liền phái thị vệ Dương Phủ đến cưỡng đoạt. Một tên thị vệ đã đánh rơi yêu bài, Triệu Văn Duẩn bèn cấu kết cùng tri huyện, sát hại cả nhà tiểu nữ để diệt khẩu, đến cả đệ đệ mới lên 10 cũng chẳng thể sống sót, cúi xin hầu gia làm chủ cho tiểu nữ. Dực Lan, nàng ấy thật đáng thương, chàng ra tay tương trợ nàng ấy được chăng? Vậy cớ sao ngươi lại trở thành hoa khôi của chốn Thanh Lâu này? Tiểu nữ nhờ lão quản gia tương trợ mới may mắn thoát nạn, lưu lạc tới kinh thành. Nghe tin Triệu Văn Duẩn thường hay lui tới chốn Thanh Lâu yên hoa, tiểu nữ bèn bán mình vào Văn Mặc Hiên, chỉ vì báo thù. Bạn huynh, Triệu Văn Duẩn là quận vương tông thất của chúng ta, đâu thể chỉ dựa vào dăm ba lời của thị mà vọng động làm can. Tiểu phong tử. Lão Triệu, nhìn xem đây là vật gì? Kim bài như trẫm thân lâm. Một khi đã có chứng cứ, đừng nói chi là quận vương, cho dù có là thân vương, ta cũng chiếu luật bắt giữ. Tề Khê Liễn, ngươi đã hạ độc sát hại Tiểu Thúy, trị tội là điều khó lòng tránh khỏi. Song, bản hầu có thể cam đoan với ngươi, trước khi định tội ngươi, nhất định sẽ để ngươi tận mắt chứng kiến Triệu Văn Duẩn phải xuống địa ngục. Lời hầu gia nói có thật chăng? Dực Lan đã nói sẽ đòi lại công đạo cho ngươi, thì nhất định sẽ giúp ngươi giải oan. Đừng nói là quận vương, cho dù là thân vương tới đây cũng khó lòng thoát tội. Dân nữ khấu tạ đại ân của hầu gia. Ta sẽ phái người đưa ngươi đến Thái sư phủ trước, chớ lưu lại Văn Mặc Hiên nữa. Âu Dương Tu vẫn chưa cứu được, lại còn bận tâm lo cho kẻ khác. Lúc này sắp sang giờ mão rồi phải không? Chỉ còn một khắc nữa là đến giờ mão. Lão Cao, lập tức điều động 1000 cấm quân, bủi vây quanh đây, mở cuộc lục soát trên diện rộng. Tuân lệnh. Đi. Chẳng phải ngươi từng nói đêm nay sẽ cứu được Âu Dương Tu sao? Chỉ còn nửa canh giờ nữa là trời đã rạng sáng rồi. Bạn huynh, huynh đang chờ đợi điều chi vậy? Cứ an tâm, không quá 2 khắc nữa hung thủ ắt sẽ lộ diện. Lão Cao, đã an bài thỏa đáng chưa? Hầu gia xin cứ yên lòng. Thần thần bí bí, dựa vào đâu mà huynh cho rằng hung thủ sẽ lộ diện chứ? Bọn chúng đâu phải kẻ khờ. Lão Triệu à, hãy quản giáo lệnh muội cho tốt, quả là vô tri tột cùng. Lão Bàn, muội muội ta chính là vị hôn thê của ngươi. Sắp không phải nữa rồi. Có địch tập kích. Đao thuẫn binh, bảo vệ hầu gia, cút ngay. Đao thuẫn binh lên trước, trường thương binh bọc hậu. Kết trận tiến lên. Kẻ nào cả gan thoái lui, trảm. Giết Bàn Dực cho ta. Ngươi không bị thương chứ? Tự lo thân mình đi. Ngươi, Dực Lan bình an vô sự. Bẩm hầu gia, không để lại người sống, chẳng phải nói đã cứu được Âu Dương Tu sao? Người đâu rồi? Nếu bọn chúng không xung kích quân trận thì tuyệt nhiên không có thời giờ để thả Âu Dương Tu. Đáng hận. Ngươi, cấp báo. Bẩm hầu gia, đã tìm thấy Âu Dương tướng công. Ban nãy chẳng phải nói chưa tìm được sao? Chính nghịch đảng đã thả Âu Dương Tu. Quả đúng như hầu gia dự liệu, nghịch đảng đã tập kích, dẫn dụ cấm quân chú ý, rồi dời đến nơi khác, thả Âu Dương Tu, cấp tốc triệt thoái. Vậy liệu còn bắt được nghịch đảng chăng? Ngày sau ắt có thời cơ, hôm nay sợ rằng không thể. Dương tiểu thư, nghịch đảng một là tự lộ hành tung, 2 là phải thả Âu Dương Tu, còn phe ta, 1 là triệt phá nghịch đảng, 2 là cứu được Âu Dương Tu. Nếu quyết triệt phá nghịch đảng, Âu Dương Tu tất phải tán mệnh. Đi, dẫn Âu Dương lão đầu tới đây cho ta. Đợi khi trời sáng, ta sẽ tiến cung, xin Hoàng thượng tỷ phu thu hồi thánh chỉ. Chuyện này, lão phu đa tạ An Lạc hầu. Khỏi cần đa tạ, Âu Dương lão đầu, ông vẫn còn nợ ta thư họa đấy. Chỉ cần An Lạc hầu có thơ hay, thì thư họa muốn bao nhiêu cũng có. Chuyện này dễ thôi. Lão Cao, chuẩn bị giấy mực bút, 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 nghiêng.
Dần trăng sáng có tự khi nào? Nâng chén rượu hỏi trời xanh. Bạn huynh, bút tích này là của huynh sao? Chỉ là sao chép lại thôi, chẳng hay do vị nào sáng tác. Ta cũng không rõ. Tình cờ nghe người khác ngâm nga nên ghi nhớ rồi chép lại. Bạn huynh, tuyệt tác này ắt hẳn do huynh tự sáng tác. Nếu là do người khác chấp bút thì sớm đã danh dương thiên hạ rồi. Ây ra, ta ngay cả diễm thi làm còn chưa xong, huống hồ là viết thứ này. Báo. Hầu ra toàn bộ thi thể đã được thu dọn thỏa đáng. Đi, trở về phục chức. Hoàng thúc, ngươi thấy thế nào? Viết nên bài từ này ắt phải nếm trải sự đời. Tên tiểu tử đó làm gì có được sự từng trải ấy. Hầu gia bảo là sao chép, nhưng Di Thần chưa từng nghe qua. Điểm này Di Thần cũng có phần nhận thấy, nhưng chưa từng nghe qua ngôn từ này. Thôi bỏ đi. Khanh gia có biết kẻ nào đã kiếp trì Khanh chăng? Di Thần bị lừa đến nơi hoang vắng, liền bất tỉnh nhân sự, hoàn toàn không hay biết. Thôi được rồi, các khanh lui ra trước đi. Hoàng thượng tỷ phu, đệ đã đem Âu Dương lão đầu cứu ra ngoài rồi. Người không được nuốt lời đâu đấy. Trẫm nói lời tất giữ lời, nhưng phải đợi thêm chốc lát. Phải đợi đến bao giờ? Nghe nói đệ muốn rửa oan cho Tề Khê Liễn. Trẫm cam đoan sau khi đệ rửa sạch oan khuất cho nàng ta, thánh chỉ ắt sẽ được ban xuống. Bệ hạ thoái thác nhiều lời như vậy, sẽ không lừa gạt thần chứ? Đệ là quốc cửu của trẫm, trẫm há có thể lừa gạt đệ sao? Đã vậy, thần xin phép cáo lui. Hoàng thúc, hoàng muội có ý gì? Nhà đầu đó dường như không hề muốn từ hôn, dường như đã bị tiểu tử kia mê hoặc rồi. Như thế rất tốt. Tiểu tử thối này liên tiếp 3 lần tương trợ trẫm, tuyệt nhiên không phải nhờ vận may. Bệ hạ, Bàn Dực muốn tới huyện Lạc Nam để rửa oan cho Tề Khê Liễn. Thần muốn để Giang Bân và Nhữ Dương cùng đồng hành. Được. Dương huynh, nguy rồi. Không những Âu Dương Tu đã bị cứu đi, Bàn Dực vẫn đang điều tra vụ án Tề gia tại Lạc Nam. Dương huynh, Bàn Dực quyết không thể lưu mạng. Nếu để hắn tỏ tường nội tình, chúng ta ắt không còn đường sống. Bên cạnh Bàn Dực luôn có tinh nhuệ thái sư phủ hộ vệ, các đệ khó lòng đoạt mạng hắn. Lẽ nào chẳng còn kế sách khác sao? Tri huyện Lạc Nam Trần Thái Sinh vốn là tâm phúc của chúng ta, hà cớ gì phải e ngại. Huống hồ sự tình lần này đã được lo liệu vô cùng kín kẽ, nhưng y chỉ nội trong một đêm đã bức chúng ta phải thả Âu Dương Tu. Cứ yên tâm, việc này bổn dương sẽ đích thân lưu tâm. Nhưng các ngươi trong thời gian tới chớ có lui tới Tứ Hải đại diện nữa. Ngươi nói tỷ tỷ ngươi có một vị hôn phu tên gọi Thái Minh. Y mang họ chi, dân nữ không rõ, chỉ biết y tên gọi Thái Minh. Không rõ ư? Năm xưa dân nữ dưỡng bệnh trốn thôn quê, sau khi hồi thành 3 tháng cũng bởi thể nhược nên chỉ ở chốn khuê phòng, chưa từng gặp mặt. Liệu còn sống chăng? Lão quản gia cứu mạng dân nữ năm xưa từng nói không một ai sống sót. Người đó ắt hẳn cũng đã bỏ mạng. Còn manh mối nào khác chăng? Đây là lệnh bài mà thị vệ Triệu Văn Duẩn năm xưa đã đánh rơi. Đây là lệnh bài của Sở Cung Dương Phủ. Bản hầu đã rõ, ngươi lui xuống đi. Dân nữ cáo lui. Có điều bất thường. Nếu đám thích khách lúc trước là người của Triệu Văn Duẩn, vậy cớ sao hắn lại sai thị vệ Dương Phủ làm chuyện này? Dùng tử sĩ chẳng phải thỏa đáng hơn ư? Hầu ra đây là án quyển của Trần Thái Sinh, được lưu trữ tại lại bộ. Dực Lan, có điều gì bất thường sao? Trần Thái Sinh 4 năm trước cao trúng tiến sĩ, 3 năm trước từ bỏ chức hậu bổ, đến huyện Lạc Nam. Chuyện này cũng là lẽ thường tình. Nhiều sĩ tử không có gia thế đều chọn đến các hạ huyện nhậm chức. Cuối năm kia lại bộ khảo hạch Trần Thái Sinh, đánh giá bậc thượng khả. Đến cuối năm ngoái lại bộ lại xếp bậc ưu. Thật khó hiểu. Phép khảo hạch của lại bộ vô cùng nghiêm ngặt. Đó cũng là căn cứ trọng yếu để quan lại thăng tiến. Một kẻ vì tham tiền tài mà diệt môn cả nhà họ Tề, lẽ nào lại là một lương quan? Ngộ nhỡ kẻ này bất chấp dương pháp nhưng lại có thực tài thì sao? Không. Việc này chẳng can hệ đến tài năng, mà cốt ở nhân tâm. Tiểu Phong tử, ngày mai khởi hành đến huyện Lạc Nam. Dân, tiểu nhân đi chuẩn bị ngay. Hầu ra, Bao đại nhân đang ở ngoài phủ cầu kiến. Lão Bao sao? Cho mời ông ấy vào. Dân lệnh. Lão Bao, mời an tọa.
Đây là... Nữ tử này ở Điệp Ngữ Hiên, vốn xuất thân là nữ tử lương gia, bị kẻ gian lấy song thân ra uy hiếp, ép nàng bán mình vào Ngọc Tiên Lâu. Song thân nàng chỉ trong một đêm đã bị diệt khẩu, chẳng để lại chút manh mối nào. Dân nữ khẩn cầu hầu gia làm chủ. Bản hầu, ngày mai phải khởi hành đến huyện Lạc Nam rồi. Ngày mai ư? Sao lại gấp gáp như vậy? Nếu không nhanh chóng, tên Triệu Văn Doãn kia lại sinh sự làm loạn, vậy thì phiền phức rồi. Ngọc Tiên Lâu đang đến bản phủ đòi người, nếu giao Điệp Ngữ Hiên cho Ngọc Tiên Lâu, sợ rằng sinh tử khó liệu. Việc này chẳng khó. Bản hầu sẽ sai người đến nha môn, cáo buộc Điệp Ngữ Hiên trộm cắp tài vật. Một khi đã lập án, chúng ta có thể danh chính ngôn thuận giam giữ nàng ta tại Khai Phong phủ. Dẫu là Ngọc Tiên Lâu cũng chẳng thể buông lời dị nghị. Cái này rất hay. Bản phủ xin cáo lui trước. Dưới gầm trời này, cớ sao lại có lắm kiếp người bạc mệnh đến thế? Chuyện bất bình ở đời nhiều như lông trâu vậy. Ta tuy là kẻ hoàn khố, nhưng cũng nguyện dốc chút sức mọn. Hãy sớm nghỉ ngơi đi, ngày mai còn phải lên đường. Hạ quan Trần Thái Sinh tham kiến hầu gia. Chư vị miễn lễ. Bản hầu Đại Thiên tuần thú sẽ lưu lại Lạc Nam quấy rầy vài ngày. Đó là phúc phận của hạ quan. Hạ quan đã thiết yến tại huyện nha, để tiếp phong tẩy trần cho hầu gia. Không cần. Hôm nay bản hầu bôn ba mệt nhọc, sẽ đến thẳng dịch quán. Ngày mai sẽ triệu kiến ngươi. Tuân mệnh. Hầu ra, kẻ đó dường như chẳng phải Trần Thái Sinh. Cái gì? Không phải ư? Tề cô nương, cô nhìn không lầm đó chứ. Trong thiên hạ chắc hẳn không kẻ nào to gan mạo danh mệnh quan triều đình chứ. Dân nữ từng diện kiến Trần Thái Sinh vài lần. Kẻ này có dung mạo y hệt Trần Thái Sinh, nhưng thần thái lại khác biệt. Còn gì nữa? Trần Thái Sinh dáng vẻ văn nhược, nhưng kẻ này dốc dáng lại tráng kiện hơn nhiều. Liệu có khi nào y đã phát tướng rồi chăng? Quả thực có khả năng này. Ây da, bản hầu muốn ra ngoài tản bộ, có ai muốn đi cùng chăng? Không đi. Ta muốn đi. Tiểu Phong tử, đi thôi. Khách quan, ngài muốn dùng món gì ạ? Ây ra, này, tiểu nhị à, ta muốn dò hỏi ngươi chút chuyện. Việc này, không biết vị quan phụ mẫu của huyện Lạc Nam này rốt cuộc là người ra sao? Huyện Thái gia nhà chúng ta quả là vị quan tốt hiếm có. Cớ sao lại nói vậy? 2 năm nay ngày ấy đã miễn trừ hạ quyên tạp thuế thì chớ, lại còn cho lập cả thư viện. Chỉ mới 2 năm nay ư? Vậy những năm trước đó thì sao? Năm kia khi ngày ấy vừa mới nhậm chức, thu thuế vô cùng hà khắc. Đến đầu năm ngoái, đột nhiên lại ngừng thu. Quả là thú vị. Có kẻ đồn rằng huyện Thái gia làm điều thất đức, nên chuốc lấy quả báo. Nay mới ở đây hành thiện tích đức. Quả báo ư? Là ác báo thế nào? 2 năm về trước, đôi chân của huyện Thái gia bỗng dưng què quặt. Chân cẳng sao có thể bỗng dưng phế đi được? Thế mới lạ. Được rồi, mong mang cho bọn ta một bình hảo tử, thêm một phần dương nhục hầm, cùng một con gà tim. Tiểu nhân tuân lệnh. Xin nhị vị gia nán lại chốc lát. Lão bàn, bạc của ta đâu? Ngài xá gì chút bạc mọn ấy? Đó là bạc phòng thân của ta. Ngươi ở quận Tây Phụ đã dơ dét bao nhiêu của hối lộ, vậy mà còn lấy của ta. Ai bảo ngài đi theo làm chi? Chẳng phải do phụ dương ép buộc hay sao? Nhắc mới nhớ, tên tri huyện Lạc Nam này tất có điều khuất tất. Sự tình này, ta xin cam đoan. Quả là thú vị. Bẩm hầu ra, ta thấy chân của ngươi, cớ sao lại đi đứng khập khiễng thế kia? Đã để hầu gia chê cười rồi. Năm ngoái hạ quan bất cẩn bị ngã, làm mất đi thể thống. Ta thấy chân ngươi tuy tàn nhưng tâm không phế. Ta vừa xem qua thư viện này, làm tốt lắm. Chắc hẳn có hơn 100 môn sinh rồi nhỉ? Hạ quan thật hổ thẹn, mãi đến vài tháng trước mới bỏ ra chút tiền tài xây dựng thư viện này. Nghe nói thư viện của ngươi không thu ngân lượng. Hạ quan chỉ mong các hài đồng biết thêm vài con chữ. Mai này dẫu không tham gia khoa cử thì bề sinh nhai cũng dễ dàng hơn đôi chút. Làm tốt lắm. Đi, dẫn bản hầu đến xem thử ruộng đồng của ngươi. Dạ.
Hầu gia, mời đi lối này. Dực Lan đang nghĩ ngợi điều chi vậy? Huynh ấy đang nghĩ đến Trần Thái Sinh, vị huyện lệnh này đấy. Đã dẫn Tề Khê Liên đến rồi, vào đi. Dân nữ tham kiến hầu gia. Tề Khê Liên, bản hầu hỏi ngươi, Trần Thái Sinh kia có phải là kẻ thọt chân chăng? Bẩm không. Chân hắn vốn dĩ lành lặn. Viên huyện lệnh đó nói là đầu năm ngoái mới bị gãy chân. Đường đường là một huyện lệnh mà ngã đến tàn phế thì phải ngã nặng đến mức nào kia chứ? Huống hồ bên cạnh luôn có kẻ hầu người hạ. Ý ngươi là hắn là kẻ giả mạo, dốc dáng và khí chất không tương đồng. Nhưng những thứ này đều có thể ngụy tạo, duy chỉ có dung mạo là không thể đổi thay. Chớ có quấy rối gì chứ? Sự thật vốn là vậy mà. Dực Lan, nếu như chúng ta đều nhận ra điểm dị thường thì người của huyện Nha ắt đã sớm phát giác. Khoan vội hạ kết luận. Ta đã sai Cao Bảo Thân phái người đi tra xét, cứ chờ tin tức đã. Hầu ra Trần Thái Sinh mỗi mùng 5 hàng tháng quả thực đều đến tỉnh dân tự dân hương. Hơn nữa, nơi hậu viện huyện Nha của hắn còn cho lập một tòa Phật đường. Ngươi nói sao? Dạ bất thu của quân ta đã lén thâm nhập hậu viện huyện Nha, quả nhiên phát hiện đích thực có một tòa Phật đường. Tên tri huyện này ắt hẳn là kẻ mạo danh. Dực Lan, quan viên lập Phật đường quả có điều bất thỏa, nhưng đâu đến mức là kẻ mạo danh chứ. Ca ca, đó đều là mệnh quan triều đình. Kẻ nào to gan dám mạo xưng, kẻ sĩ tử nếu thực tâm hướng Phật ắt đã vô duyên với chốn khoa cử. Muội, khoa cử vốn có một luật ngầm, chính là không được dính líu quá nhiều đến cửa Phật. Cớ sao lại vậy? Nho đạo hợp lưu sau thời Ngũ Đại Thập Quốc so với việc Hán Vũ Đế bãi truất bách gia còn hà khắc hơn nhiều. Chớ hỏi nhiều, lập tức phái người đem tường thành và huyện Nha giám sát thật chặt cho bản hầu. Tuân mệnh. Mạc tướng đi ngay. Dực Lan, giờ chúng ta nên làm gì? Khoan đã. Hầu ra đã tra ra được gì rồi? Mọi sự đều như ngài dự liệu. Lúc chập tối có kẻ xách hộp thức ăn đi tới mật thất trong núi phía bắc, nơi đó có dấu người. Còn gì nữa? Mạc tướng đã phái người bí mật áp giải hắn về đây rồi. Giải vào. Ngươi tên họ là gì? Bẩm, tiểu nhân tên là Dương Tứ. Biết gì thì mau khai ra, bằng không ta lấy mạng ngươi. Tiểu nhân nói, tiểu nhân xin khai hết. Tri huyện của chúng ta là kẻ giả mạo. Tri huyện thật đang bị giam trong mật thất tại ngọn núi phía bắc. Kẻ giả mạo đó tên họ là gì? Lai lịch hắn ra sao? Hắn tên là Trần Thái Minh. Chúng ta vốn là đám lưu manh trong thành. 2 năm trước lẻn vào huyện Nha, bắt trói tri huyện, sát hại người trong nha môn, dám xông vào huyện Nha tàn sát, bắt cóc cả tri huyện. Thế này là muốn mưu phản sao? Trần Thái Minh, cớ sao lại bắt giữ Trần Thái Sinh? Bọn chúng có phải huynh đệ ruột thịt chăng? Tiểu nhân chỉ biết rằng lão đại Trần Thái Minh của chúng tiểu nhân vốn có ân oán với huyện Thái Gia. Y trước kia là rể của một danh gia vọng tộc, về sau vì huyện Thái Gia mà gia đạo suy di. Vậy tên Trần Thái Minh đó cớ sao lại đến tỉnh dân tự dân hương? Cớ sao phải tu sửa Phật đường? Y đã sát hại người của nha môn nên trong lòng sinh hổ thẹn, siêu độ cho bọn chúng. Ngươi còn biết những gì? Tiểu nhân chỉ biết có bấy nhiêu. Cúi xin hầu gia tha mạng. Giải xuống giam lại, xin tha mạng cho tiểu nhân. Lão Cao bí mật bắt giữ Trần Thái Minh, lại phái người đi cứu Trần Thái Sinh. Tuân lệnh. Triệu Di Mộng, đi gọi Tề Khê Liễn tới đây. Cớ sao lại bắt ta đi chứ? Nếu ngươi không muốn đi thì lập tức hồi kinh đi, chớ ở đây làm chướng mắt ta. Nếu ngươi đã không muốn đi thì lập tức hồi kinh đi, chớ ở đây làm chướng mắt ta. Bạn huynh, đó là muội muội của ta, là vị hôn thê của huynh đấy. Ta đã nói rồi, chẳng bao lâu nữa sẽ không còn là thế. Bạn huynh, sao huynh lại chẳng để chút thể diện nào vậy? Vậy ai bảo nàng ta bám theo làm chi? Bản dương nhìn nàng ta thật không vừa mắt. Nếu ta không đưa muội ấy theo, phụ dương liệu có ưng thuận chăng? Người đã được giải tới. Dân nữ tham kiến hầu gia. Tề Khê Liên, bản hầu hỏi ngươi, tỷ phu của ngươi có phải tên là Trần Thái Minh? Hắn và Trần Thái Sinh có phải là huynh đệ song sinh không? Chuyện này dân nữ không hay, dân nữ chưa từng gặp qua. Vô ngại, ngày mai chân tướng ắt sẽ rõ ràng. Lại khoác lác rồi. Muội, việc này quả thực rất có khả năng. Chuyện tri huyện Lạc Nam là thế nào? Ti chức có tội, mấy ngày nay mới tra rõ. Trần Thái Sinh có một đệ đệ tên gọi Trần Thái Minh, là con rể của hào thân họ Tề tại đất Lạc Nam, cũng là người trong lần hành sự đó, một trong 2 kẻ sống sót duy nhất. Đồ phế vật, ti chức đáng muôn chết. Hội kinh truyền lời cho Triệu Văn Thành từ bỏ Triệu Văn Duẩn,
quyết không thể để bàn Dực lần ra được chúng ta. Tuân lệnh. Ti chức tức tốc hồi kinh. Ôn Minh Tăng có khai gì không? Theo tin tức từ kinh thành báo về, hắn vẫn chưa mở miệng, truyền lệnh cho Giang Thành. Việc này phải tiến hành gấp rút. Một khi bàn Dực hồi kinh, ắt sẽ can dự vào. Tuân mệnh. Hạ quan Trần Thái Sinh tham kiến hầu gia, khấu tạ đại ân của hầu gia. Hạ quan Mạc Sĩ Nan Dông. Trần Thái Sinh, người mau bẩm báo đi. Bẩm hầu ra. Bảo đệ của hạ quan là Trần Thái Minh vào ngày 14 tháng Giêng năm ngoái đã dẫn người xông vào huyện Nha, tàn sát Nha dịch. Sau đó còn khống chế hạ quan, cưỡng ép đưa tới mật thất vùng núi phía bắc. Huynh đệ song sinh, chẳng trách dung mạo lại giống nhau như đúc. Thế gian quả có kỳ sự bực này. Dực Lan quả nhiên lại đoán trúng rồi. Thiên hạ rộng lớn, quả là vô kỳ bất hữu. Vậy Trần Thái Minh kia cớ sao có thể xông vào huyện Nha? Hạ quan thật hổ thẹn, chỉ vì quá dung túng bào đệ mới khiến hắn cả gan xông vào huyện Nha, mạo danh tri huyện. Thôi được, ngươi đứng dậy trước đi, lên trên này đứng. Tuân mệnh. Áp giải vào đây. Hầu gia, thế này là có ý gì? Hạ quan dường như chưa từng đắc tội với ngài. Trần Thái Minh, ngươi ám hại và mạo xưng mệnh quan triều đình, tự tiện sát hại Nha dịch, ngươi đã biết tội chưa? Hạ quan, không rõ hầu gia đang nói điều chi. Vậy ngươi hãy ngẩng đầu lên, nhìn xem người này là ai. Ngươi, nhị đệ, chẳng thể ngờ có một ngày Di huynh vẫn có thể đứng trước mặt đệ sao? Trần Thái Minh, ngươi vẫn chưa chịu khai nhận sao? Không sai, ta chính là đồng mẫu bào đệ của Trần Thái Sinh. Trần Thái Minh, chính ta đã bắt hắn sát hại Nha dịch. Hầu ra, Trần Thái Minh mạo xưng và mưu hại mệnh quan triều đình, đó chính là tử tội, quả là tử tội. Trần Thái Sinh, ngươi dĩ quyền mưu tư, khi thượng mạng hạ, sát hại 68 nhân mạng Tề gia. Ngươi đã biết tội chưa? Hầu ra, việc này là ý gì? Ý của bản hầu, ngươi vẫn chưa hiểu sao? Dực Lan, chàng đã có chứng cứ rồi ư? Nghe những lời này khiến ta hồ đồ mất rồi. Được, vậy để bản hầu kể cho các ngươi nghe một câu chuyện. Tại huyện Lạc Nam, có hương thân cự phú Tề Bách Vũ, dưới gối có 2 nữ 1 nam. Trưởng nữ Tề Khê Dân kén rễ nhập Chuế, tên gọi Trần Thái Minh. Tuy chân mang bướu tật, song lại cơ trí thông tuệ, rất được Tề Bách Vũ sủng ái. Sự tình là vậy sao? Quả đúng là vậy. Tiếc thay ngày vui ngắn ngủi, tên Triệu Văn Duẩn kia muốn nạp Tề Khê Dân làm thiếp, Tề gia không thuận. Triệu Văn Duẩn nổi trận lôi đình, bèn phái người đến cưỡng đoạt. Trong lúc hành sự, một tên thì dậy đánh rơi yêu bài, bị người nhặt được. Triệu Văn Duẩn sinh lòng hoảng sợ, cấu kết cùng tri huyện Lạc Nam Trần Thái Sinh, ra tay diệt khẩu cả nhà họ Tề. Hạ quan không hề làm. Hầu ra, xin ngài chớ vội tin lời hồ ngôn loạn ngữ của kẻ khác. Vậy ngươi thử nói xem, Trần Thái Minh kia cớ sao lại muốn báo thù ngươi? Nhưng lời ngươi nói lại chẳng có chứng cứ. Trần Thái Minh là thân đệ của hắn hạ cớ gì phải cấu kết cùng người ngoài để mưu hại chính đệ đệ của mình chứ? Bản hầu thiết nghĩ chứng cứ này chắc hẳn là ở trên chiếc chân tàn phế của Trần Thái Minh. Ngươi nói thử xem. Gia phụ hy vọng có thể làm rạng rỡ gia môn, nhưng ngặt nổi gia cảnh bần hàn, chỉ có thể cho một người theo nghiệp bút nghiêng. Tại hạ vốn có thiên tư thông tuệ, gia phụ liền cho tại hạ theo nghiệp sách đèn. Trần Thái Sinh hắn nảy sinh lòng đố kỵ, đã sai người đánh gãy chân tại hạ, khiến tại hạ đứt đoạn đường khoa cử. Tại hạ bèn xuất môn du lãng, may được nhạc phụ đại nhân tán thưởng, nên được chiêu làm hiền tế. Thê tử của ngươi còn có một người muội muội, ngươi có biết chăng? Thảo Dân. Có biết đôi phần. Nàng ta tên là Tề Khê Liễn, nhưng Thảo Dân chưa từng diện kiến. Trần Thái Sinh, ngươi còn lời gì để giảo biện chăng? Hầu ra, hắn vô bằng vô cớ, toàn nói lời sằng bậy. Vậy ngươi có còn nhận ra nàng chăng? Cẩu quan, ngươi có ngờ được ta vẫn còn sống chăng? Ngươi là Tề Khê Liễn, ngươi vẫn còn sống sao? Đêm ấy, nhờ lão quản gia tương trợ, ta mới may mắn thoát nạn. Cẩu quan, chính là ngươi đã diệt môn Tề gia ta. Ngươi không có chứng cứ. Lão Cao, lôi ra ngoài lăng trì cho ta. Hầu gia, hạ quan là mệnh quan triều đình, ngài không thể đối xử với hạ quan như vậy. Bàn Dực ta mang tước hầu, tay cầm kim bài như Trẫm Thân Lâm,
Nắm giữ thượng phương bảo kiếm chính là đại thiên tuần thú, có quyền tiền trảm hậu tấu, cùng quyền tiện nghi hành sự. Đừng nói là giết một tên tri huyện thất phẩm như ngươi, dẫu có trảm một viên tri phủ tứ phẩm, cũng nằm trong quyền tiện nghi hành sự của bản hầu. Lôi hắn xuống. Xin hầu gia cứ yên tâm. Bản nha nội thích nhất là làm việc này. Không, xin đừng lăng trì. Bản nha nội nhất định sẽ đảm bảo lốc đủ 3.600 nhát dao mới để ngươi chết. Hạ quan khai, hạ quan xin khai hết. Là ta mưu hại Tề gia. Chính là ta đánh gãy hai chân bào đệ, ép đệ ấy ký tên điểm chỉ. Hầu ra. Sự tình của tỷ tỷ ngươi là Tề Khê Dân, ngươi có hay biết chăng? Dân nữ không biết. Không hề gì, chốc nữa ắt sẽ rõ. Đến lúc ấy, ngươi có dám ra công đường làm chứng chăng? Dám. Tốt lắm. Trước hãy hồi huyện nha lo liệu công vụ, sau đó theo bản hầu hồi kinh. Hồi huyện nha. Bản hầu đại thiên tuần thú, nắm quyền tùy cơ định đoạt. Ngươi hãy tạm quyền nhiếp chức tri huyện, đợi bản hầu tấu trình triều đình, rồi sẽ định đoạt sau. Thảo dân, khấu tạ đại ân của hầu gia. Tất cả lui xuống chuẩn bị đi. Nhu Nhi, ngày mai chúng ta sẽ khởi trình hồi kinh, tróc nã Triệu Văn Duẩn. Tróc nã Triệu Văn Duẩn. Dực Lan, chàng quả quyết Tề Khê Dân vẫn còn sống tại Sở Cung Dương Phủ sao? Phụ thân ta đã gửi văn thư cấp báo 600 dặm, truyền tin cho ta hay Tề Khê Dân vẫn còn sống. Triệu Đức Minh chính là thân dương. Lão Bàn, tự tiện xông vào thân dương phủ, tội trạng quả thật không nhỏ đâu. Đem quân dây hãm dương phủ. Ngươi định mưu phản sao? Triệu Văn Duẩn, ngươi tự mình bó tay chịu trói, hay để bản hầu phải động thủ? Tự tiện xông vào thân dương phủ, tội đồng mưu phản. Tội danh này ngươi gánh nổi sao? Bắt lại cho ta. Kẻ nào to gan ngăn cản, giết không tha. Lũ hỗn trướng các ngươi, giết chúng cho bản dương. Các ngươi toan làm gì? Định làm gì? Đi mau, buông ta ra, hỗn xược. Bàn Dực, ngươi làm vậy chính là mưu phản. Khám xét cho ta. Dực Lan, tuyệt đối không được. Bắt Triệu Văn Duẩn là để tra án, nhưng tự ý khám xét hậu viện Dương phủ là trọng tội. Chàng bắt Triệu Văn Duẩn, phụ dương ta còn có thể chu toàn đôi phần, nhưng tự ý khám xét hậu viện Dương phủ, phụ dương ta sợ rằng không che chở nổi chàng. Lão Bàn, chỉ cần bắt Triệu Văn Duẩn là được rồi, chớ nên khám xét hậu viện Dương phủ. Thôi được. Cứu Tề Khê Vân ra. Đi theo ta. Đứng lại. Ngươi làm càn. Bàn Dực, lão phu nhất định sẽ tấu minh thánh thượng, khép ngươi vào tội mưu phản. Hầu ra đã tìm được Tề Khê Dân rồi. Nô tỳ khấu tạ đại ân của hầu gia. Tống Triệu Văn Duẩn vào đại lao hình bộ, truyền lời cho hình bộ thượng thư Giả Thắng Tuyền, nếu không có lệnh của bản hầu, không một ai được phép thăm gặp. Xin yên tâm, việc này không đáng lo ngại. Triệu Đức Minh, ngươi cứ chờ giáng tội đi. Ngươi Bệ hạ. Bàn Dực, tên sủng nhi kia tự tiện xông vào hậu viện Dương phủ. Hành vi này chính là không để hoàng thất vào mắt. Nếu Bàn Dực là sủng nhi, vậy bổn cung là cái gì? Di thần lỡ lời, cúi xin nương nương bớt giận. Quan gia ban cho Bàn Dực kim bài như Trẫm Thân Lâm cùng Thượng Phương Bảo Kiếm, chính là đại thiên tuần thú, đã có quyền tiền trảm hậu tấu cùng quyền tiện nghi hành sự. Hoàng thúc vừa mở lời đã mắng nhiếc, chẳng thấy mất đi thể thống sao? Việc này cúi xin bệ hạ giáng tội. Lần này Trẫm tạm xá miễn, tuyệt đối không được tái phạm. Thần khấu tạ quan gia. Hoàng thúc lui ra đi. Thần cáo lui, xin cáo lui. Hoàng thượng tỷ phu, thần đệ đã bắt giữ Triệu Văn Sung. Đệ dám chắc Triệu Văn Duẩn đã gây ra những việc này sao? Thần đệ có bằng chứng, chỉ là
vẫn còn vài chuyện. Quan ra, lão thần, xin cáo lui trước. Bệ hạ, thần thiếp xin cáo lui trước. Số tiểu tử, nói đi, là chuyện gì? Hoàng thượng tỷ phu, theo như thần tra xét, Triệu Văn Duẩn đang mưu đồ tạo phản. Sao cơ, mưu phản ư? Có thiết chứng không? Bẩm chưa có, nhưng đã có nhân chứng. Thần từng mật thẩm Trần Thái Sinh, hắn khai Triệu Văn Duẩn trước đây từng tìm đến, bảo hắn nhậm chức tri huyện hạ đẳng, hứa hẹn ngày sau sẽ bình bộ thanh dân. Còn gì nữa? Ngân lượng của Tề gia chẳng nằm trong tay Trần Thái Sinh, mà đã giao trọn cho Triệu Văn Duẩn. Tề gia là đệ nhất phú hào đất Lạc Nam, gia sản rốt cuộc có bao nhiêu? Không dưới 10 vạn quan tiền. Một kẻ mang dương tước tông thất cần nhiều ngân lượng đến thế, ắt hẳn là ý đồ mưu phản. Triệu Văn Duẩn chẳng qua chỉ là một tên tốt thí, đứng sau hắn tất còn có kẻ khác. Hắn cùng Sở Cung Dương phủ tuyệt không có bản sự lớn đến vậy. Ngươi định liệu ra sao? Lấy tội danh cưỡng đoạt dân nữ, thảm sát cả nhà Tề gia làm lý do, xử trảm Triệu Văn Duẩn đã thảo kinh xà, chẳng phải sẽ không truy ra được kẻ chủ mưu sao? Hắn quyết không nhận tội mưu phản, bằng không cả phủ Sở Cung Dương đều sẽ bị tru diệt. Được, vậy cứ tiến hành theo ý khanh. Thần xin phép cáo lui. Bệ hạ đừng quên chuyện thánh chỉ, cứ yên tâm giao phó cho trẫm. Công tử của Thái sư, Bàn Dực, ái nữ của tể tướng Dương Nhu, trai tài gái sắc, thiên tác chi hợp. Nay trẫm đặt ban Dương Nhu làm bình thê của An Lạc hầu Bàn Dực, nguyện cho các khanh vĩnh kết đồng tâm. Xin hầu gia tiếp chỉ. Việc này chẳng phải nói là hủy bỏ hôn ước sao? Với Nhữ Dương quận chúa ấy không hề hủy bỏ. Sao cơ? Hầu ra, tạp gia xin cáo lui trước. Phụ thân, sao lại thành ra chỉ hôn thế này? Thánh chỉ của thiên gia há có thể thu hồi, cho nên đành phải ban hôn cho ngươi thôi. Không được, cái ả ngốc Triệu Di Mộng đó ta thà. Hầu ra, Bao đại nhân cầu kiến. Lão Bao sao? Cho ông ta vào đi. Vâng. Lão phu đến nha môn đây. Hầu ra, lão Bao. Hầu ra, ngươi còn nhớ vụ án Điệp Ngữ Hiên chăng? Bẩm, vẫn nhớ. Phụ mẫu nàng ta đã bị hỏa hoạn thiêu chết. Không sai, Đồng gia đứng sau Ngọc Tiên Lâu. Đã tra ra chưa? Chỉ tra được Tú bà Ngọc Tiên Lâu cùng Dương đại quan nhân ở thành Đông. Hai kẻ bọn chúng chẳng qua chỉ là thuật che mắt mà thôi. Cứ như vậy đi, sau khi ta thẩm lý xong án Triệu Văn Duẩn, sẽ tiếp nhận vụ án Điệp Ngữ Hiên. Cái này quả là cao minh. Đành nhọc công hầu gia rồi. Vô ngại, nếu bản hầu đã chứng kiến, quyết không có đạo lý khoanh tay đứng nhìn. Dương huynh, chúng ta thật sự đối với Văn Duẩn thấy chết mà không cứu sao? Ta sợ rằng Bàn Dực đã phát giác mưu đồ tạo phản của chúng ta. Không thể nào. Kế hoạch của chúng ta thiên y vô phùng, hắn quyết không thể nào nhìn thấu. Trong cuộc tranh quyền giữa hoàng thượng và thái hậu, con cháu tông thất đều đứng về phe thái hậu. Nay thái hậu ắt sẽ bảo toàn cho Văn Duẩn. Nếu không cứu con cháu tông thất, còn kẻ nào đứng về phe thái hậu? Thế nhưng trước kia, đám người Trần Thế Mỹ, Chu Cần, thái hậu cũng đâu thể che chở được. Thôi đủ rồi. Việc cấp bách nhất lúc này là phải cậy miệng Ôn Minh Tăng, ép hắn khai ra tung tích bí thược, bằng không mọi công sức sẽ đổ sông đổ bể. Tiểu Phong tử, lột mãng bào của hắn ra cho ta. Bàn Dực, ngươi dám làm càn? Con ta vẫn đang là quận vương. Ngươi cậy vào đâu mà dám đối đãi với hắn như vậy? Bác Dương gia, lẽ nào cứ mặc cho hắn ngông cuồng như thế sao? Sở Cung Dương, yên lặng. Ngươi, lột y phục, để bản hầu xem kẻ nào dám ngăn cản. Bàn Dực, bản Dương quyết không dung thứ cho ngươi. Ái chà, Triệu Văn Duẩn à, ngươi cưỡng đoạt dân nữ, lại diệt môn Tề gia, là bổn hầu quyết không buông tha cho ngươi. Nói sằng nói bậy, toàn là hồ ngôn loạn ngữ. Truyền vào. Hầu ra, dân nữ vốn xuất thân từ nhà hào thân đất Lạc Nam, là trưởng nữ của Tề gia. Năm kia bị Thanh Hà quận Dương Triệu Văn Duẩn cưỡng ép bắt vào Dương phủ. Sau khi làm nhục sự thanh bạch của dân nữ, lại đầy đọa làm nha hoàn trong phủ. Năm kia, Dương gia đã giao hẹn với Hạ Quan, hễ diệt trừ Tề gia, Hạ Quan sẽ đoạt được gia sản, còn ngài ấy sẽ có được Tề Khê dân. Phi, khẩu thuyết vô bằng.
Đây là du hãm. Vậy ngươi hãy xem. Vật này còn dám bảo là du hãm nữa chăng? Ngươi, Tiểu Phong tử, mang lệnh bài này trình lên cho bác Hiền Dương, hỏi ngài ấy xem đây có đích thị là vật của Sở Cung Dương Phủ hay không. Đây quả thực là lệnh bài của Sở Cung Dương Phủ. Sự tình đã rõ. Người đâu? Lôi Triệu Văn Duẩn xuống cho ta. Ai da xem kẻ nào dám. Ai da xem kẻ nào dám. Thái hậu, cầu xin Thái hậu cứu mạng con thần. Thái hậu quả thực muốn vì một kẻ cưỡng đoạt dân nữ, vô cớ diệt môn Tề gia mà bên vực cho tên hung thủ này sao? Quả là chuyện lạ đời. Lại mở lời nói đỡ cho bản hầu cơ đấy. Ta chỉ vì chính nghĩa. Bàn vực, ngươi lấy tư cách gì mà đòi trảm Dương Tước tông thất? Con cháu tông thất phạm lỗi, phải do tông nhân phủ xử trí. Hả đến lượt ngươi giao Triệu Văn Doãn cho ai gia? Nếu ngay cả Triệu Văn Doãn cũng không bảo toàn được, thì sau này con cháu tông thất còn ai chịu phò tá ai gia? Chẳng phải sau này đều quy phục hoàng đế cả sao? Không sai. Ngươi không có tư cách thẩm vấn bản Dương. Người mà tông nhân phủ thẩm được, bản hầu cũng thẩm được. Kẻ mà tông nhân phủ không thể xét xử, bản hầu vẫn có thể xét xử. Chính là vì bản hầu có trong tay kim bài như Trảm Thân Lâm cùng Thượng Phương Bảo Kiếm. Đây chính là hoàng quyền đặc hứa. Các ngươi nói xem, bản hầu có đủ tư cách chăng? Vậy ngươi hãy trảm luôn cả ai gia đi. Ai gia thật muốn xem thử ngươi có dám hay không. Cứ để Thái hậu đưa Triệu Văn Duẩn đi trước, rồi đi thỉnh thánh chỉ của hoàng huynh. Tiểu Phong tử, ngươi phải biết thức thời chứ. Thái hậu vốn là thiên kim chi khu, sao có thể đến gần Triệu Văn Duẩn, một kẻ cùng hung cực ác như thế, còn không mau hộ giá Thái hậu. Người đâu? Hộ giá Thái hậu và công chúa cho ta. Các ngươi dám? Bản hầu đã nói, đưa Thái hậu và công chúa về nơi an toàn mau. Bàn vực, ngươi dám hỗn xược với ai gia? Chém. Bác Dương, ngài muốn bao che cho kẻ này sao? Phụ Dương, Triệu Văn Doãn cưỡng đoạt dân nữ, làm sát người vô tội, người sao có thể bảo hộ hắn? Bác thúc cứu mạng. Cháu không muốn chết. Bác đệ, bất luận thế nào, Văn Uẩn cũng là con em tông thất. Bản Dương tự biết phải làm gì. Tránh ra. Giao Triệu Văn Uẩn cho bản Dương. Tránh ra, nếu không ta sẽ trảm quyết cả ngươi. Ngươi, bác thúc vốn là thân Dương, hoàng huynh lại còn trưởng thành tại dương phủ của người, tình nghĩa sâu nặng như phụ tử. Ngươi dám đụng đến bác thúc, chính là tự tìm đường chết. Triệu Văn Duẩn dẫu sao cũng là con cháu tông thất. Tề gia ở Lạc Nam vốn là một gia tộc êm ấm thuận hòa, chỉ vì thói tham luyến của Triệu Văn Duẩn hắn mà rơi vào cảnh nhà tan cửa nát. Cũng bởi tại hắn, Tề Khê Dân phải mang thân phận nô tỳ. Bởi tại hắn, Tề Khê Liễn phải lưu lạc trốn Thanh Lâu. Bởi tại hắn, hàng trăm mạng người Tề gia bị tàn sát. Chỉ vì hắn là con cháu tông thất nên có quyền tự ý lạm sát, có phải không? Bàn vực, thiên hạ này đều thuộc về hoàng gia ta. Bổn Dương giết vài mạng người, đùa bỡn một chút thì đã sao? Ngươi chẳng phải ngông cuồng lắm sao? Nếu có bản lĩnh, trước mặt bác thúc của ta, hãy giết ta đi. Thiên hạ này là của hoàng thất, còn ngươi cũng nhờ cậy ân sủng của hoàng gia mới có được tước vị An Lạc hầu. Tất cả câm miệng lại cho bổn Dương. Ta nói lần cuối, tránh ra. Không cần ngươi phải ra tay, bổn Dương sẽ đích thân thanh lý môn hộ. Bác thúc. Bác đệ, đệ, bác ca. Văn Duẩn là chất tử của huynh, thân là Dương Tước tông thất, lại cưỡng đoạt dân nữ, diệt mãn môn Tề gia, há chẳng phải là muốn khiến cho bách tính thiên hạ ly tâm ly đức với hoàng thất hay sao? Nó cũng là chất tử của đệ kia mà. Chính vì là chất tử, bổn Dương càng phải thanh lý môn hộ. Bác đệ, đệ cứ đợi đấy. Chúng ta đi. Triệu Văn Duẩn đã chết, nhưng chuyện của các ngươi vẫn chưa xong đâu. Hãy đến Thái sư phủ chờ tin tức đi. Vụ án của Điệp Ngữ Hiên tra xét đến đâu rồi? Trước mắt chỉ tra được phụ thân của Điệp Ngữ Hiên là một kẻ đạo mộ. Còn manh mối nào khác chăng? Trước mắt bổn hầu chỉ biết được Điệp Ngữ Hiên này bị uy hiếp đến Ngọc Tiên Lâu làm hoa khôi, cùng với song thân của nàng bị thiêu chết tại gia. Ngoài ra chưa rõ gì thêm. Bỏ đi, bổn hầu sẽ đưa Điệp Ngữ Hiên đi trước. Ngươi hãy trình Quyển Tông lên đây.
hữu lao hầu gia rồi. Tề Khê Dân, quan gia ban cho cô 3.000 quan tiền, gọi là chút bồi thường, mong rằng sau này cô có thể an ổn sinh sống. Hầu ra, không biết triều đình định xử Trí Thái Minh ra sao? Mạo danh mệnh quan triều đình, nãi là tử tội. Xong, niệm tình Trần Thái Minh cũng có chút chính tích, gia phụ đã cầu được một cơ hội tạm nhậm chức tri huyện Lạc Nam. 5 năm sau nếu đỗ tiến sĩ sẽ được miễn trừ tội trạng. Hầu gia nói thật chăng? Thảo Dân, à không, Hạ Quan, khấu tạ đại ân của hầu gia. Ngươi hạ độc tiểu thúy, mưu hại tông thất, vốn đáng tội chết, nhưng hoàng thượng tỷ phu xét thấy ngươi hành sự có nguyên do, đặc chỉ giao ngươi cho bản hầu xử trí. Khê Liên xin mặc cho hầu gia định đoạt, bản hầu sẽ giao văn Mặc Hiên lại cho ngươi. Ngươi hãy thu nhận những hài tử không nơi nương tựa kia, ban cho chúng miếng cơm lót dạ, cũng có thể để chúng làm chút, sai dịch bưng trà rót nước, nhưng phải nhớ kỹ, tuyệt đối không được bắt chúng tiếp khách. Khê Liên khấu tạ đại ân của hầu gia. Được rồi, tất cả lui xuống đi. Này, ngươi tới đây làm gì? Là phụ dương ép ta tới, ngươi nghĩ ta muốn đến sao? Vậy ngươi không được phép sinh sự, rõ chưa? Dương huynh, Văn Duẩn đã bỏ mạng, Thái hậu liên tiếp thất thế, hoàng đế đang dần thâu tóm đại quyền, ta biết. Cho nên chúng ta bắt buộc phải gấp rút hành sự. Nhưng Ôn Minh Tăng sống chết không chịu khai, Bàn Dực còn đưa người của Điệp Ngữ Hiên giờ về Thái sư phủ rồi, quả nhiên là đã thất toán. Bàn Dực ôm ấp đại tài, là ta đã khinh suất hắn. Dương huynh, để thiết nghĩ tuyệt đối không thể lưu lại mạng Bàn Dực, kẻ này quả thực quá đổ yêu nghiệt. Bậc đại tài dương này giết đi há chẳng đáng tiếc thay, nhưng y đã đoạt mạng Văn Duẩn cơ mà, ta quyết chẳng thể dung tha cho y. Chớ vội, chúng ta phải lấy đại nghiệp làm trọng, tuyệt không thể để tư tình chi phối. Bẩm hầu gia, chốn này chính là hàng xá của dân nữ, chỉ tiếc nay đã hóa thành phế tích. Từ thuở hóa thành phế tích đến nay, có kẻ nào từng lui tới chăng? Quanh đây tịnh không người sinh sống, tuyệt nhiên chẳng có ai lui tới à? Người có hay chăng? Cỡ sao quanh đây lại vắng bóng người lui tới? Ta thấy đất đai chốn này vốn rất phì nhiêu, chỉ cần khai khẩn ắt thành lương điền. Dân nữ không rõ. Bẩm hầu gia, tiểu nhân biết căn nguyên là do hồ nước này. Hồ nước ư? Nơi này gọi là Hồ Khanh Thi. Tương truyền, hoàng đế hậu Lương Chu Ôn từng đào hố sâu, hòng chôn lấp tù binh. Nào ngờ con trai y giấy binh tạo phản, nên sự tình đành bỏ dở. Vào tiết mưa hạ, mưa bão triền miên không dứt, nước động lại mà thành hồ. Bách tính quanh vùng đều kiêng dè nơi này mang điềm gỡ, liền dời đi rồi. Hậu Lương, Điệp Ngữ Hiên kia, cớ sao lại trú ngụ tại đây? Lẽ nào có sở thích quái gở gì chăng? Một tên mộ tặc, lại khăng khăng đòi cư ngụ chốn này. Phụ thân ngươi, ngày thường có thú vui gì chăng? Gia phụ thường ngồi trong nhà ngắm cảnh hồ. Ngắm hồ sao? Bẩm hầu ra, chẳng phải chúng ta đến để tra xét hiện trường sao? Nơi này liếc mắt qua là xem xong rồi, các ngươi không nhận ra điểm bất thường sao? Dực Lan, chàng có phát hiện được gì chăng? Dựa vào dấu vết thiêu rụi vừa rồi mà xét, chăn nệm trên giường cùng y phục đều bị vứt xuống đất thiêu rụi, chứng tỏ trước khi phóng hỏa, hung thủ đã lục lọi đồ đạc. Mục tiêu thực sự của hung thủ chính là phụ thân nàng, còn nàng chỉ là con tin để uy hiếp ông ấy mà thôi. Vì cớ gì? Bởi lẽ trên người phụ thân nàng đang cất giấu một bí mật động trời. Đi thôi, mau hồi Khai Phong phủ nha. Cớ sao lại xú uế đến nhường này? Bàn Dực, cớ sao chàng lại dời tử thi tới đây? Thật là quái gở. Câm miệng. Còn quấy nhiễu thì lui về ngay. Dựa vào đâu chỉ đuổi một mình thiếp? Vậy còn ả ta thì sao? Nàng, hầu ra, hai cổ tử thi này chính là song thân của Điệp Ngữ Hiên. Đã mổ xác nghiệm thi chưa? Sau khi Điệp Ngữ Hiên xác nhận đó là song thân của nàng ta, nên chẳng hề nghiệm thi. Họ không phải song thân của Điệp Ngữ Hiên. Tuy dung mạo đã bị hủy hoại, nhưng cốt cách, tuổi tác cùng những vật tùy thân này quả thực là phụ mẫu của thiếp. Dực Lan, cớ sao chàng lại nói vậy? Chàng định làm gì? Hôi thối quá đi mất. Nếu song thân của Điệp Ngữ Hiên thực sự bị thiêu chết, thì thủy khí trong cơ thể ắt đã tiêu tán. Huống hồ đang tiết đông hàng, thi thể chẳng thể bốc mùi hôi thối. Ý của Dực Lan là hai cái xác này vốn đã chết từ lâu rồi. Không sai, duy chỉ có như vậy tử thi mới bốc mùi xú ý nhường này. Thế này há chẳng phải manh mối lại đứt đoạn rồi sao? Sai rồi, mà là tiến gần hơn đến chân tướng. Lão Bao, Khai Phong phủ có lưu hồ sơ hộ tịch của Điệp Minh Tăng không? Chỉ lưu giữ sổ sách của 20 năm gần đây. Sổ sách hộ tịch từ 20 năm trước đều đã trình nộp lên hộ bộ cả rồi, không lưu lại bản sao chép ư? Thiên hạ đại tra nhân khẩu, duy chỉ có Tây Kinh Trường An cùng Nam Đô Kiến Khang phủ mới có lưu bản sao? Phủ Khai Phong không lưu giữ, vậy phủ Khai Phong có ghi chép trong huyện chí về Khanh Thi Hồ chăng? Việc này cần phải tra xét lại. Hầu ra, trên này quả có ghi chép về Khanh Thi Hồ. Năm Càn Hóa thứ 2,
Đế lệnh cho đào tìm phong thủy bảo địa. Đào bôn ba dò xét mấy tháng, cuối cùng định tại Lý Gia Trang. 500 quân sĩ lao dịch nửa tuần, tạo thành hố lớn. Binh sĩ ngày đêm canh giữ. Tháng 5, năm Càn Hóa thứ hai, mưa bão liên miên, hoàng hà dở đê, hà thủy đảo quán. Để thầm nộ, thao bất tri sở tung. Ngũ bách binh sĩ phụ ư cự khanh chi thượng. Đế lệnh Thao, chẳng lẽ là đạo thánh Ôn Thao? Lời này có ý gì? Sao ta nhìn không hiểu? Càn Hóa năm thứ hai là niên hiệu của hậu lương hoàng đế Chu Ôn. Huyện chí chú giải đâu? Không có. Đến hộ bộ làm chi? Việt Minh Tăng Thị 20 năm trước mới thượng tịch. Vậy 15 năm trước đó thì sao? Chiếu theo luật lệ bản triều, hài đồng 5 tuổi đã phải thượng tịch. Đi. Chớ kinh hoảng. Bẩm hầu gia, vẫn chưa tra ra Điệp Minh Tăng, nhưng tra được Ôn gia ở Lý Gia Trang có một nhi tử, tên Ôn Minh Tăng đã thượng tịch. Ôn Minh Tăng, Điệp Minh Tăng. Lẽ nào Điệp Ngữ Hiên? Vốn dĩ phải gọi là Ôn Ngữ Hiên, chỉ là Ôn Minh Tăng cớ sao phải đổi họ? Thật là bất kính với tổ tông. Ôn Minh Tăng chính là hậu duệ của đạo thánh Ôn Đào. Làm phiền Tần đại nhân rồi, hầu gia bất tất khách khí. Còn xin hầu gia, thầy ta vấn an ân sư. Bản hầu nhất định sẽ chuyển lời tới gia phụ. Nhu Nhi, lát nữa xong việc, nàng hãy về tướng phủ trước đi. Có nguy hiểm chăng? Có cần ta nhờ phụ thân tương trợ không? Không cần. Chuyện này vốn chẳng hề đơn giản. Kìa, muội cũng về đi. Đừng theo ta nữa, muội có làm vướng chân huynh đâu. Ngoan nào. Thôi được. Tần đại nhân, cáo từ. Hầu gia, xin mời. Phụ thân ngươi ngày thường có bằng hữu nào chăng? Không có. Vậy ông ấy có giao cho ngươi vật gì? Hoặc từng căn dặn điều chi chăng? Không có. Có thích khách. Thật to gan. Dám ở chốn kinh thành ám sát muội phu của bản dương. Lên cho ta. Không sao chứ? Lão bàn, huynh không sao chứ? Triệu Văn Bân vì sao lại ở chốn này? Lại còn dẫn theo thị vệ Dương phủ xuất hiện. Vô sự. Chỉ là Điệp Ngữ Hiên bị trúng phải tên Lạc. Ngươi hãy ở lại thu xếp hậu quả. Ta đưa nàng ấy về Thái sư phủ. Phòng bếp vừa mới sắc canh nhân sâm, dùng đi cho ấm người. Mặt trời mọc đằng Tây rồi sao? Nếu không phải phụ dương ép ta đến đây chăm sóc, bản quận chúa mới không thèm tới. Sao nàng lại tới đây? Ta đến thăm hầu gia không được sao? Được chứ. Hai người hãy hòa thuận, chớ nên tranh cãi. Phải rồi, Nhi, Điệp Ngữ Hiên thế nào rồi? Chỉ là chút thương tích ngoài da, không đáng ngại. Nhưng sau lưng nàng ấy lại có một hàng ký tự kỳ lạ. Ký tự kỳ lạ sao? Trông tựa như chữ viết, nhưng lại chẳng phải. Chẳng lẽ Ôn Minh Tăng đã khắc manh mối lên lưng của Điệp Ngữ Hiên? Đi, chúng ta đi xem thử. Hầu ra, cởi ra, hầu ra. Dực Lan muốn xem những ký tự trên người nàng. Chàng nhìn xem, chính là những ký tự quái lạ này. Đây là loại văn tự gì? Trông thật quen mắt. Chìa khóa, Tây An, Binh Mã Dũng, Phần Gia, Giảng Thế Tự. Đây là Giảng Thể Tự. Phụ thân của Điệp Ngữ Hiên là người Xuyên không? Kẻ nào cho phép ngươi đi hành thích? Bổn vương đã sớm căn dặn ngươi không được phép hành thích Bàn Dực. Đêm qua nếu không nhờ ngươi, hắn sớm đã mất mạng. Ngươi hãy an phận lưu lại kinh thành. Bàn Dực đã dẫn theo hơn 10 danh hộ vệ Thái sư phủ, tức tốc tiến về Tây Kinh Trường An rồi. Tuyệt đối không thể. Ta dự tính mai phục tại Trường An, đợi hắn giúp ta tìm được vật kia, ta sẽ lập tức hạ sát hắn. Đây chính là kế dụ xà xuất động của hắn. Hừ, bổn vương muốn xem thử hắn rốt cuộc có bản lĩnh nhường nào. Hầu gia, đã tìm thấy rồi, không uổng công chúng ta một đường giải gió dầm sương, ngay cả các điếm cũng chẳng màng trú lại dám hạ trại giữa chốn hoang vu thế này. Được rồi, mau đào hắn lên cho bản hầu. Bẩm hầu gia, không thấy thi thể, chỉ có một tráp đựng kiếm.
Hầu gia là một thanh kiếm. Nói chính xác hơn, đây là chìa khóa. An Lạc Hầu quả nhiên thông tuệ. Đáng tiếc thay, hết thảy những thứ này đều làm áo cưới cho bản vương rồi. Bàn Dực, ta đã phái hàng trăm tinh binh tới đây, đã bị bao vây tại đây, còn không mau thúc thủ chịu trói. An Dịch quận vương Triệu Văn Thành, bản hầu đã đợi ngài từ lâu rồi. Ồ, ngươi đang đợi bản vương sao? Không đợi ngài thì còn có thể đợi ai đây? Bàn Dực à, ngươi cứ việc diễn kịch đi. Hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi để báo thù cho Văn Duẩn. Kẻ đáng phải đền mạng chính là ngươi. Nực cười, ngươi mưu nghịch tạo phản, lẽ nào không đáng chết sao? Sao ngươi biết ta tạo phản? Kể từ lúc bản hầu tra xét thảm án diệt môn của Tề gia, liền biết Triệu Văn Duẩn có mưu đồ tạo phản, càng tường tận rằng hắn chẳng qua chỉ là một tên tốt thí, hồ ngôn loạn ngữ. Trần Thái Sinh đã âm thầm bẩm báo với bản hầu rằng hắn đã quy thuận Triệu Văn Duẩn, cho nên ngươi thả Trần Thái Sinh chính là để che mắt bọn ta. Không sai, tuyệt đối không thể. Bọn ta luôn kề cận bên cạnh Thái hậu, ngươi không thể nào nhìn thấu được. Hoàng đế và Thái hậu tranh đoạt quyền lực, ngươi thân là tông thất dương tước, lẽ ra phải tận trung phò tá hoàng thượng tỷ phu, vậy mà các ngươi lại cam tâm làm tay sai cho Thái hậu. Điều đó chứng tỏ các ngươi bấy lâu nay đã ngầm mưu đồ phản nghịch. Không thể nào, ngươi tuyệt đối không thể nhìn thấu đại kế của chúng ta. Kế hoạch của ta vốn dĩ thiên y vô phùng. Từ lúc bản hầu biết được các ngươi bắt giữ phụ mẫu của Điệp Ngữ Hiên nhằm ép nàng ta đến Ngọc Tiên Lâu này làm hoa khôi, bản hầu đã sớm biết sự tình chẳng hề đơn giản, chẳng qua cũng chỉ là kẻ vuốt đuôi mà thôi. Lời gì? Khi bản hầu đến tư gia của Điệp Ngữ Hiên, phát hiện tại hiện trường dấu vết hỏa thiêu vô cùng hỗn loạn, chứng tỏ trước khi phóng hỏa, hung thủ đã lục tìm vật gì đó. Bản hầu đã minh bạch rồi, mục tiêu thực sự của hung thủ chính là phụ thân của Điệp Ngữ Hiên. Thế nên bản hầu đã tới phủ nha khai phong nghiệm thi. Hầu ra, hai thi thể mà ngài nói đó, không sai. Ngay khi bản hầu bước vào nghĩa đường, mới hay rằng họ chẳng phải song thân của Điệp Ngữ Hiên. Thế nên bản hầu mới bắt đầu tra xét Điệp Minh Tăng. Sau khi xem xét nhật ký khai phong, lại lật dở hồ sơ hộ bộ, bản hầu đã tường tận. Các ngươi muốn đoạt lấy kho báu mà Ôn Đào đã tìm thấy, nên mới dàn dựng cái chết giả cho Ôn Minh Tăng. Đáng tiếc thay, hắn nhất quyết không hé răng. Bởi thế, khi bản hầu khởi hành tới Trường An, các ngươi ắt sẽ bám theo. Quả nhiên không ngoài dự liệu của bản hầu. Ngay lúc bản hầu tìm được chiếc chìa khóa mở kho báu, ngươi liền xuất hiện. Tuyệt diệu lắm. Suy luận của An Lạc Hầu quả nhiên tuyệt diệu. Ngươi có nói thêm gì đi nữa cũng chẳng thể xoay chuyển được kết cục vong mạng của ngươi đâu. Chật chật, Triệu Văn Thành, một khi bản hầu đã dám hành sự thế này, ngươi nghĩ bản hầu không lưu lại hậu thủ sao? Vậy bản vương cũng muốn xem thử hậu thủ của ngươi rốt cuộc là gì. Bản vương chính là hậu thủ của hắn. Bác thúc. Bác thúc, sao ngài lại ở chốn này? Ngoài Bác Hiền Dương ra, còn có 1000 kỵ binh nữa. An Lạc Hầu dọc đường thúc ngựa phi nhanh, đi ngang qua các thành mà không vào, chính là để phân tán sự chú ý của ngươi. Cốt để bản vương âm thầm bám gót theo sau. Bác thúc, giết hắn đi. Chúng ta câm miệng. Ngươi mưu nghịch tạo phản, ấy là tội chết khó dung. Nếu không muốn liên lụy đến phụ vương ngươi, mau thúc thủ chịu trói đi. Buông binh khí xuống đi. Áp giải xuống. An Lạc Hầu bàn Dực tiếp chỉ. Cứ ngồi tiếp chỉ là được. An Lạc Hầu bàn Dực dùng mưu trí phá tan nghịch tặc, bảo vệ xã tắc vẹn toàn, trẫm trên thuận ý trời, dưới hợp lòng dân. Nay gia phong bàn Dực làm thái tử thiếu sư, quyền tri kinh Kỳ lộ, kinh Tây lộ, kinh Đông lộ, quan sát sứ Ba lộ, ban đồng tiến sĩ xuất thân. Hết rồi. Tiểu tử nhà ngươi còn mong cầu điều chi? Đây rõ ràng chỉ là một hư hàm. Hoàng thượng tỷ phu đối đãi thật quá bạc bẽo. Với kẻ khác là hư hàm, nhưng ngươi nắm giữ kim bài như Trẫm thân lâm, tay cầm thượng phương bảo kiếm, đó chính là thực quyền. Thôi vậy, hồi kinh. Hầu ra, đây là trúng độc rồi. Các ngươi đến muộn một bước. Sau khi Triệu Văn Thành xuất kinh, bản phủ liền đến Dương phủ cứu người. Nào ngờ Triệu Văn Thành đã sớm hạ độc. Bản phủ đã đi thỉnh ngự y, xong ngay cả ngự y cũng vô phương cứu chữa. Cha, cha tỉnh rồi. Bao đại nhân, Ôn Minh Tăng, vị này chính là An Lạc Hầu, ân nhân cứu mạng cả nhà ngươi. Nếu không có ngài ấy, thê nữ của ngươi sợ rằng đã gặp chuyện chẳng lành. Thảo dân khấu tạ hầu gia. Được rồi, miễn lễ. Lão Bao, Ngữ Hiên, các người lui ra trước đi. Ta muốn nói riêng với hắn vài câu. Ái chà. Không phải đâu, lão huynh, ngươi cớ sao lại lưu lạc thành kẻ đạo tặc trộm mộ thế này? Cảnh ngộ của ngươi thật quá đổi thê thảm. Ngươi, chớ có ngươi ta gì nữa. Nếu có được y thuật của hậu thế, ngươi hỏa chăng còn giữ được mạng. Đáng tiếc thay lại chẳng có. Ngươi còn tâm nguyện gì chưa dứt? Hãy mau tránh trối đi, ta nhất định sẽ thay ngươi chu toàn. Thang ôi, thôi bỏ đi. Trước lúc nhắm mắt xuôi tay, có thể gặp được người nơi cố hương, cũng coi như không uổng kiếp này. Ta chỉ mong sau khi ta nhắm mắt xuôi tay, ngài hãy an bài chu toàn cho thê nữ của ta. Chỉ là chuyện này sao? Ngươi cứ yên tâm. Sau này ta sẽ nhờ phụ thân nhận nàng ấy làm nghĩa nữ, tuyệt đối sẽ để nàng ấy sống sung túc. Khoan đã. Không, Hiên Nhi. Phụ thân, ngươi sao vậy? Hiên Nhi.
Con hãy mau bái hầu gia làm nghĩa phụ. Phụ thân, nữ nhi và ngài ấy tuổi tác tương đương. Hiên nhi, con phải khắc cốt ghi tâm. Khắp thiên hạ này, bất kỳ kẻ nào cũng kẻ khác có thể rắp tâm mưu hại con, duy chỉ hầu gia là tuyệt đối không làm vậy. Hỡi ôi, con định chọc tức di phụ đến chết sao? Điệp ngữ hiên bái kiến nghĩa phụ. Đâu phải thế này. Thôi bỏ đi. Vậy bản hầu xin nhận lấy. Ngươi lui xuống trước đi. Thế nào, còn điều chi muốn giải bày chăng? Bẩm, vẫn còn một việc, đó là ta vốn chẳng phải đơn độc vượt thời không mà đến. Cùng ta vượt thời không, vẫn còn một người nữa. Chỉ là ta chưa rõ thân phận kẻ đó ra sao. Sao cơ? Vẫn còn